Các quý đồng nghiệp đã trở lại khán phòng. Buổi sáng hôm nay thì theo chương trình chúng ta sẽ nói về một số mặt cắt cơ bản, tuy nhiên chúng tôi sẽ tranh thủ mở rộng từ những cái khái niệm cơ bản đó để mà phát triển ra một cái dạng bệnh lý phức tạp hơn. Đặc biệt là trong cái bài này chúng ta nói về hội chứng đồng phân, thì sau cái bài đồng phân này chúng ta sẽ có cái trình diễn siêu âm tim bào thai. Okay, great. So heterotaxy, field diagnosis of heterotaxy. The word heterotaxy comes from the Greek language heteros, which means variable, and taxi, which means arrangement. Cái chữ hội chứng đồng phân hay là hội chứng bất định trạng này nó có nguồn gốc từ cái chữ của Hy Lạp, tức là chữ hetero, có nghĩa là nó có thể thay đổi bất kỳ, và taxi là cái vị trí, thì có nghĩa là chúng ta hiểu một cách đơn giản là cái vị trí của tạng nó có thể thay đổi bất kỳ, chúng ta có thể gọi là hội chứng đồng phân hoặc là hội chứng bất định tạng. I think one of the nicest pictures of heterotaxy comes from the New York Times. From here, it just it's not up there. Uh-oh. No problem. Em coi cái hình video đi. Okay. So heteros and taxi. This is a picture from the New York Times. I think shows the abnormalities in a nice way. But technically speaking, the definition of heterotaxy is a disordered laterality of the abdominal viscera and the thoracic organs and the heart segments. Nói một định nghĩa là hội chứng đồng phân á, là có nghĩa những cái rối loạn về cái sắp xếp các bên, tức là phân biệt các bên phải bên trái nó rất là rối loạn của cái tạng ở trong ổ bụng, cũng như là các cơ quan trong lồng ngực, cũng như là các phân đoạn của tim. So what that means is that organs with right-left asymmetry can develop mirror image anatomy or just abnormal anatomy. Cái cơ quan này có thể nó sắp xếp theo kiểu là soi gương, hoặc là nó có thể sắp xếp theo kiểu bất kỳ. So we think of heterotaxy in terms of two groups, like right atrisomerism and left, or asplenia and polysplenia. But I think that it's better to think about heterotaxy just as a spectrum. Could be asplenia on one end, polysplenia on another, or right atrisomerism on one and left on the other, but many patients are somewhere in the middle. Thì với cái hội chứng đồng phân này chúng ta có thể chia thành hai nhóm, tùy theo cái loại thuật ngữ chúng ta sử dụng, hoặc là theo thuật ngữ cũ chúng ta sử dụng là vô lách hoặc là đa lách. Theo cái thuật ngữ mới chúng ta gọi là cái đồng phân phải, tức là tương ứng với vô lách, hoặc là đồng phân trái tương ứng với lại đa lách. Tuy nhiên với tôi thì bản thân tôi không nên sử dụng một cách rạch ròi như vậy, mà chúng ta nghĩ là cái hội chứng đồng phân đó là như một cái phổ của bệnh lý, nó có thể thay đổi tùy theo cái mức độ, từ mức độ này, từ cái cực này nó chuyển qua cực kia, nó là một cái phổ bệnh lý như vậy. These are the people that I mentioned earlier this morning, the Van Pragues, and then Bob Anderson, who talk in terms of the Van Pragues talk in terms of polysplenia and asplenia, how I was trained. Bob Anderson talks in terms of right atrisomerism or left atrisomerism. This is an unusual book where these great pioneers come together and they talk together, but I don't think it's necessary to go into those details. I'm going to share with you the way I approach heterotaxy in a basic, practical way. Hình này chúng ta thấy ở bên đây là hai vợ chồng của bác sĩ Van Prague, và bên đây là một người anh giáo sư Bob Anderson. Thì hai vợ chồng này sử dụng cái thuật ngữ cũ, đó là thuật ngữ vô lách và đa lách, còn bên này thì sử dụng đồng phân phải và đồng phân trái. Và ở đây là một cuốn sách mà có rất nhiều tên tuổi lớn trên toàn thế giới ngồi lại với nhau và viết ra cuốn sách này. Tuy nhiên chúng ta sẽ không đi sâu vào cái vấn đề quá phức tạp, chúng
chúng ta sẽ nói về cái quan điểm của tôi, cái cách tiếp cận riêng của tôi như thế nào với cái hội chứng đồng phân này. I'm going to talk in terms of asplenia. When I say asplenia, you may be thinking right atrial aneurysm or bilateral right side, and that's okay. I'm going to use the word asplenia. Tôi thì quen với cái chữ là vô lách, hội chứng vô lách. Thì khi mà tôi nói chữ hội chứng vô lách thì các bạn có thể hiểu đó là cái đồng phân nhĩ phải, có nghĩa là bệnh nhân đó có hai cái nhĩ phải, hình thái là hai nhĩ phải. Hoặc là chúng ta nói là bệnh nhân đó có hai bên phải luôn, tức là cái phía mà bên trái cũng là bên phải, tức là bệnh nhân đó sẽ có hai bên phải hoặc là hai nhĩ phải, cùng với cái chữ mà tôi sử dụng đó là vô lách. And I'll also be using the word polysplenia, which you may also consider as left atrial aneurysm or bilateral left-sidedness. Ngược lại, tôi sử dụng cái chữ đa lách thì có nghĩa là đó là hội chứng đồng phân nhĩ trái, nghĩa là bệnh nhân này sẽ có hai cái nhĩ trái mà không có nhĩ phải, hoặc là bệnh nhân này sẽ có hai bên trái mà không có bên phải. And both types, asplenia and polysplenia, can be associated with asplenia or at least functional asplenia, meaning immune dysfunction, as well as intestinal malrotation that may require a LADS procedure. Cho dù là đa lách hay là vô lách đi nữa thì bệnh nhân này luôn luôn có bất thường về mặt cái miễn dịch, bởi vì miễn dịch giống như là một đứa trẻ bị cắt đất, và luôn luôn có sự rối loạn của cái sắp xếp quay của ruột, xoay của ruột nó bị rối loạn. I think this is important to keep in mind, because when we counsel patients, it doesn't matter where on the spectrum of heterotaxy, they are all at some risk for immune dysfunction and malrotation of the intestine, so it's good to be able to counsel. Cái thông tin bổ trợ này nó quan trọng là bởi vì cho dù chúng ta gặp một đứa trẻ, một bào thai, là mặc dù nó là hội chứng gì đi nữa, nó ở đâu trong hội chứng này đi nữa, nhưng nó vẫn luôn luôn có một cái sự suy giảm về mặt miễn dịch và những cái nguy cơ về rối loạn do cái ruột xoay bất toàn. And it turns out, of course, most cases of heterotaxy have heart abnormalities. About 80% have heart abnormalities that can include dextrocardia, systemic and pulmonary venous returns, and inlet and conal truncal defects, as well as other abnormalities of the heart. Trong cái hội chứng này thì các anh chị sẽ thấy là cái bất thường về bẩm tim mạch rất là cao, đến 80% trường hợp, và nó bao gồm một số cái tổn thương này. Thứ nhất là tim bên phải, bất thường về cái hồi lưu tĩnh mạch hệ thống hoặc là tĩnh mạch phổi, bất thường vì cái đường vào hoặc là cái đường ra, tức là cái vách nón. And so you've seen this slide before it already. So this is when we look at a patient with a complex heart, like we did yesterday. We had one or two complex hearts. Sometimes we could see all the segments and evaluate them. Sometimes, like yesterday, we can't, so we bring them back, but we can evaluate a complex heart abnormality one segment at a time. Bởi vì cái tổn thương này nó rất là phức tạp, nó liên quan đến nhiều cái tiết đoạn khác nhau, do đó chúng ta giống như ngày hôm qua chúng ta có thể đôi khi chúng ta phát hiện được cái chỗ này bất thường nhưng mà không khảo sát được chỗ khác, thì cuối cùng chúng ta phải cho bệnh nhân nghỉ hoặc là chúng ta làm lại sau để làm sao chúng ta có thể khảo sát hết tất cả những cái phân đoạn đó. So while the 80% of patients with heterotaxy have cardiac abnormalities, many of them also have visceral abnormalities. So starting below the diaphragm, looking at the viscera, splenic abnormalities, either an absent or multiple spleens, is common in heterotaxy, all types of heterotaxy, with a range of different of immune dysfunction. So many of these patients are at risk for bacterial infections. Nhắc lại một lần nữa là cho dù cái hội chứng là bên phải hay bên trái gì nữa, thì khi mà chúng ta quét ở dưới bụng thì chúng ta sẽ thấy là hoặc là bệnh nhân này không có lách hoàn toàn, hoặc là chúng ta sẽ thấy có rất nhiều lách nhỏ khác nhau, và cho dù nhiều hay ít lách gì đi nữa thì đứa trẻ này sau này nó vẫn có một cái nguy cơ bị suy giảm miễn dịch, và do đó là cái nguy cơ nhiễm trùng, nhiễm khuẩn rất là cao. There may be the liver can be midline. Cái gan nó có thể nằm ở giữa bụng, nó bắt từ bên này bên phải qua bên trái. And particularly in patients with polysplenia, they are at some risk for biliary atresia, very severe form of liver disease. Có thể là bệnh nhân cái đường mật nó bị thiểu sản.
as well as at risk for intestinal Và như tôi đã malnutrition. nói là đó là cái vùng xoay nó bất toàn. Some of these findings you can see in this chest film or babygram. You could see the hearts on the right. There's pulmonary venous congestion because of TAPVR. There's a midline liver malrotation with the small intestines on the right. Ở đây là một cái hình X-quang, chúng ta thấy thứ nhất là chúng ta thấy cái tim nó nằm phía bên phải, thứ hai nữa là tĩnh mạch phổi nó bị ứ máu do bệnh nhân này bị cái bất thường hồi lưu tĩnh mạch phổi hoàn toàn và có tắc nghẽn. Một cái rõ ràng nữa chúng ta thấy cái gan nó vắt từ bên này qua bên kia, và cuối cùng là cái ruột nó bị xoay không hoàn toàn, mà chúng ta thấy ở đây là cái ruột nó nằm phía bên phải chỗ này. So how common is heterotaxy? It's not that common. Oops. We see it in about 1 out of 10,000 babies. Cái tỷ lệ, cái tần suất có cao hay không? Thực sự thì nó không có cao, tức là khoảng 10.000 lần sinh sống thì có một đứa trẻ bị hội chứng này. So I guess that means like to do 70,000 births a year might be 7 a year. So it's not that common, but we see it a lot in the hospitals because these patients are the sickest patients with heart disease. So a lot of time in a hospital ward, there will be a disproportionate amount of patients with heterotaxy. Như vậy nếu chúng ta tính theo cái cộng đồng chung á, thì khoảng 10.000 đứa trẻ sinh sống, rồi có một đứa thì cái tỷ lệ và cái số lượng đứa trẻ sinh ra nó không nhiều. Tuy nhiên ở bệnh viện, đặc biệt là ở các khoa tim mạch nhi thì chúng ta thấy nhiều, bởi vì hầu như tất cả những đứa trẻ này đều là những đứa trẻ mắc bệnh tim bẩm sinh rất là nặng và yêu cầu là bắt buộc là phải vào bệnh viện, cho nên chúng ta có cảm giác như là rất là nhiều. And like most disease is more common in men, heterotaxy more common in men 2 to 1. Hầu như giống như rất nhiều bệnh lý khác thì nam giới thì thường bị nhiều hơn, và ở đây cũng vậy, tức là nam nó gấp đôi nữ. So it accounts for only 4% of cases, about 4% of all congenital heart disease. Tính trên tổng cái tim bẩm sinh thì hội chứng đồng phân này nó chiếm khoảng 4%. And again, a disproportionate share of deaths and morbidity related to heart disease is related to heterotaxy. Mặc dù cái tỷ lệ của nó là chỉ 4% trong cái tim bẩm sinh, nhưng mà rõ ràng là cái tỷ lệ mà gọi là cái tần suất cũng như là tần suất của nó rất là cao, bởi vì đây là những cái bệnh lý tim bẩm sinh rất là nặng. So this is a nice summary from Meryl Cohen in this textbook by Jack Reichert, which goes over some of the common findings in patients with asplenia and patients with polysplenia. Ở đây là chúng ta thấy đây là tất cả những cái những đặc điểm bệnh lý thường gặp. Thì ở đây là trong cái hội chứng đồng phân phải và đây là hội chứng đồng phân trái, chúng ta thấy thì sẽ có hai cột như thế này. Now remember, a lot of patients are not strictly in one end, polysplenia or asplenia, but this is a useful guideline because if you know what commonly goes together, if you see one abnormality, you're more likely to be thinking about other abnormalities and easier to pick up abnormalities when you're thinking about them. Mặc dù có một số bệnh nhân nó không phải là hoàn toàn thuộc về hội chứng này hoặc là hội chứng kia, tuy nhiên cái con số này nó giúp cho chúng ta biết là khi mà chúng ta phát hiện được một cái tổn thương này, mà tổn thương này thường đi kèm với tổn thương khác, thì chúng ta sẽ có chú ý khi chúng ta phát hiện tổn thương này thì cố gắng đi tìm phát hiện những cái tổn thương khác mà có thể đi kèm với nó. I'll just mention a few to point out. The second one, interrupted IVC, much more common with polysplenia. Cái đặc trưng thứ nhất ở hàng thứ nhì chúng ta thấy đó là cái đứt đoạn tĩnh mạch chủ dưới thì thường sẽ gặp trong cái hội chứng đồng phân nhĩ trái, tức là bệnh nhân sẽ có hai bên trái chứ không có bên phải. Đây. And extracardiac TAPVR, which we saw yesterday, much more common in asplenia. Cái hàng này là bất thường hồi lưu tĩnh mạch phổi hoàn toàn á, thủy ngoại tim thường nó sẽ gặp ở trong cái hội chứng đồng phân phải nhiều hơn là bên đồng phân trái. And the next one, the ipsilateral type of pulmonary veins, mainly in polysplenia, that's where the two right veins come all the way to their right, and the two left veins way over here in a common atrium. That's more polysplenia. Thường thì trong cái hội chứng đồng phân nhĩ trái này và hội chứng đa lách này thì hai cái tĩnh mạch phổi bên trái nó nằm phía cực phía bên trái, còn hai tĩnh mạch phổi bên phải nó nằm cực phải, nó đổ vào cái nhĩ chung.
chứ nó không có sắp xếp giống như bình thường nữa. And then towards the bottom, left-sided obstructive lesions, mainly in polysplenia, and heart block and bradycardia, mainly in polysplenia. So it's not just that everything bad is asplenia. A lot of things you see more in polysplenia. Chúng ta thấy cái teo van động mạch phổi thì thường sẽ gặp ở trong cái hội chứng đồng phân phải, tức là hội chứng vô lách. Ngược lại trong cái hội chứng đồng phân nhĩ trái thì cái block nhĩ thấp nó gặp nhiều hơn. Again, it's not necessary to memorize this. It's just useful to keep in mind the kinds of things that we need to look at when we're looking at a complex heart defect. We need to be able to exclude these in all cases. Thực sự thì các anh chị sẽ không cần thiết phải nhớ được những con số này làm gì, chúng ta sẽ có một cái ý niệm chung vậy thôi, và khi chúng ta biết trong cái hội chứng này thì thường có những cái gì thường gặp thì chúng ta sẽ cố ý đi tìm nó. Ví dụ như nó thấy một đứa trẻ bị block nhĩ thấp thì coi chừng đó là hội chứng đồng phân nhĩ trái. So now let's turn the page and start to talk about how we use echo. Echo is actually ideal way to evaluate heterotaxis, and even in the fetus, it's easier in the fetus sometimes to evaluate heterotaxy than after birth. Trong cái hội chứng đồng phân này thì đôi khi chúng ta sử dụng cái siêu âm thì rất là lý tưởng để mà khảo sát cái bất thường này. Thậm chí trong cái bào thai đôi khi chúng ta khảo sát nó còn dễ hơn là khi đứa trẻ sinh ra ngoài. So I'll start with just general ideas. First, you want to start, and again, if the baby is in a bad position, you don't have to go in order, of course. But in my mind, as I'm scanning, I'm thinking, have I looked at the visceral situs? Have I looked at this and this? So in general, we want to look at visceral situs. Khi mà chúng ta siêu âm thì chúng ta xây dựng trong đầu một cái trình tự ở trong đầu. Theo trình tự chúng ta sẽ trình bày sau đây. Tuy nhiên, nếu như mà cái vị trí, cái tư thế của trẻ nó không thuận lợi thì làm không theo thứ tự, nhưng mà chúng ta phải luôn luôn nhớ là trong đầu chúng ta có một cái trình tự như vậy để đi theo và không để mất một cái đoạn nào mà chúng ta không siêu âm. And so that includes, of course, the stomach, the IVC, and the descending aorta. Cái quan trọng đầu tiên là chúng ta sẽ phát hiện cái situs, tức là cái sắp xếp của tạng như thế nào, và ở đây chúng ta sẽ coi luôn cả cái tĩnh mạch trụ dưới nó có tồn tại hay không, và nó có cái liên tục cái tĩnh mạch đơn hay bán đơn hay không. Then we of course want to come above the diaphragm and look to see where is the heart, the cardiac position. Và chúng ta coi thử cái vị trí của tim nó nằm cùng bên hay là nằm đối bên so với lại dạ dày. And then it's very important to use the segmental approach when we have a patient with heterotaxy. Segmental approach meaning using sweeps to look one segment to the next segment, looking at the connecting segments, using sweep to show how each segment is connected to the next. Giống như bài trước tôi đã trình bày thì chúng ta sẽ sử dụng các chúng ta quét từ cái phân đoạn này tới cái phân đoạn sau để chúng ta coi thử cái đoạn này nối với đoạn sau thông qua cái nối bình thường hay là bất thường. And it's important, as we were doing yesterday, it's always to try to start in the abdomen to make sure that you have the situs left to right positioning correct before you start to look at the heart. Và dĩ nhiên là với cái mặt cắt đầu tiên đó chúng ta coi thử ở trong bụng có những vấn đề gì bất thường của các tạng hay không. So that includes the stomach and the IVC. Dĩ nhiên là như nãy tôi nói là chúng ta sẽ coi cái vị trí của dạ dày, coi cái vị trí hoặc là sự hiện diện hoặc là không hiện diện của tĩnh mạch trụ dưới. Yeah, when the IVC is abnormal position or absent, it's suggestive of heterotaxy. Nếu như mà chúng ta không thấy cái tĩnh mạch trụ dưới, chúng ta thấy một cái cấu trúc tĩnh mạch mà nó nằm bên cạnh động mạch trụ thì coi chừng đó là cái đồng phân nhĩ trái, tức là hội chứng. Chúng ta thấy được cái tĩnh mạch trụ dưới thì có thể là nó không phải là đồng phân nhĩ trái mà nó là đồng phân nhĩ phải, tức là vô lách. So the IVC being posterior can suggest asplenia, or IVC being interrupted can suggest polysplenia. Nếu như mà chúng ta thấy cái tĩnh mạch trụ dưới này mà nó bị đứt đoạn thì coi chừng đó là cái hội chứng đa lách, tức là hội chứng đồng phân nhĩ trái. And then we want to look at the pulmonary veins, which are very commonly abnormal and very important to know if there's TPBR. Sometimes the veins are hard to see at 20 weeks, and it can be much easier to see at 30 weeks because at that point, about 25% of cardiac output goes to the pulmonary veins at 30 weeks, much less at 20. Chúng ta thấy là cái tĩnh mạch phổi đôi khi ở cái lúc mà thai 20 tuần chúng ta có thể khó phát hiện cái tĩnh mạch phổi, nhưng mà sau đó khoảng 30 tuần
thì cái cung lượng tim phối hợp đó khoảng 25% nó sẽ đổ về phổi, và lúc đó chúng ta sẽ phát hiện được cái tĩnh mạch phổi dễ hơn, và lúc đó chúng ta sẽ phát hiện được bất thường tĩnh mạch phổi dễ hơn vào 30 tuần. So now let's look at visceral atrial situs. Again, I showed you this earlier. On the left is normal, stomach, descending aorta and IVC, and then sweep up and you see the heart with a normal axis. Đây chúng ta thấy đây, cái hình ảnh này chúng ta thấy nhiều lần rồi. Đây là cái hình ảnh bình thường, dạ dày với lại tim nó nằm cùng bên, cái động mạch chủ xuống, và chúng ta thấy cái tĩnh mạch chủ ở đây. Đây là bình thường. And on the right, the abnormality, the stomach is on one side, and then the heart is shifted, the axis is off. Và chúng ta thấy đây là bất thường, chúng ta thấy là cái dạ dày phía bên này, cái tim phía bên kia là rõ ràng nó là bất thường. And here on the left, you could see the azygos, the stomach's on the one side, the heart's on the other, and there's an azygos. And over here on the right, you can see the azygos very posterior. Chúng ta thấy là đây là bất thường, chúng ta thấy dạ dày bên này, tim bên này, và thông thường ở đây chúng ta sẽ chỉ thấy một cái cấu trúc đó là cái động mạch chủ, nhưng mà chúng ta thấy bên cạnh nó nằm sát ngay sau cái cột sống đó là một cái cấu trúc tĩnh mạch khác, thì đó là cái tĩnh mạch đơn, tức là azygote. I think we saw this yesterday, and you can see the red, the blue is going the opposite direction. The blue is the azygos. Hôm qua chúng ta siêu âm 1K, chúng ta thấy cái hình ảnh này rồi, và ở đây chúng ta thấy rõ ràng hai cái hình này, hai cái màu, hai cái cấu trúc mạch máu nó đi theo hai hướng khác nhau, nó nằm song bên cạnh nhau, nhưng mà một màu xanh, một màu đỏ, thì một là của tĩnh mạch bán đơn và một là của động mạch chủ. And here we can see this abnormality is a systemic venous return. This is an example of a dilated coronary sinus on the right, with the left-sided on the sagittal view. You could show the left-sided superior vena cava draining into the coronary sinus. Chúng ta thấy đây, ở đây chúng ta thấy cái tĩnh mạch, cái xoang vành nó giãn rộng, tức là nó là biểu hiện của tồn tại tĩnh mạch chủ trên bên trái, và đây nó dẫn vào xoang vành, nó đổ vào xoang vành qua bên phải. There's many different forms of total anomalous pulmonary venous return. This diagram shows you a very abnormal heart with a descending vein with total anomalous pulmonary venous return, which is this one below the diaphragm. But you could also have the veins coming to the coronary sinus. They could be coming up above the heart or to the right atrium, or there could be a mix form with some veins returning one place, and other veins returning elsewhere. Chúng ta thấy trong cái sơ đồ này phóng rộng ra, chúng ta thấy ở bên trong tim nó có bất thường rất là nhiều, cả về trong tim, nhóm tim một thấp ở chỗ này, có rất buồng tim nó bị thay đổi về kích thước tương quan với nhau. Đi từ dưới lên trên chúng ta thấy thứ nhất là cái tĩnh mạch, 4 cái tĩnh mạch phổi này nó hợp lưu với nhau, nó nằm phía sau nhĩ trái, và nó có một cái tĩnh mạch dẫn xuống đổ vào ở cái chỗ tĩnh mạch cửa trong gan, rồi sau đó đổ vào tĩnh mạch chủ dưới. Ở giữa là cái 4 tĩnh mạch phổi nó hợp lưu và nó đổ vào cái xoang vành, cái tiểu tại tim, và trên đó là 4 tĩnh mạch phổi nó hợp lưu và nó đổ vào tĩnh mạch thẳng lên, nó đổ vào cái tĩnh mạch vô danh phía bên trái và qua phía bên phải. Tuy đây là những cái thể bình thường, còn có một số trường hợp nó có thể dưới, một số tĩnh mạch phổi đổ xuống phía dưới này, một số tĩnh mạch phổi đổ phía trên, hoặc là nó đổ tại tim, cho nên có thể đó là thể phối hợp. Total anomalous pulmonary venous return can be very tough to diagnose, but we'll go over some clues today about how to detect total anomalous pulmonary venous return in your practice. Cái chẩn đoán bất thường hồi lưu tĩnh mạch phổi hoàn toàn đôi khi nó rất là khó để mà chẩn đoán. Tuy nhiên trong ngày hôm nay thì chúng ta sẽ đi lần lượt, có thể chúng ta sẽ có cách tiếp cận để mà chẩn đoán được cái tĩnh mạch phổi hồi lưu tĩnh mạch phổi bất thường hoàn toàn này. So this is an example of total anomalous pulmonary venous return with the descending vein here on the left. You can see it coming down, turning around, and it always obstructs at the ductus venosus. And here on the right, you can see where it obstructs. Ở đây chúng ta thấy là cái tĩnh mạch nó đi xuống và nó đổ vào ngay cái vị trí của cái ống tĩnh mạch ở trong gan đó. Thì đây ngay cái vị trí mà đổ vào cái ống tĩnh mạch này, đây là cái vị trí mà thường cái hẹp nhất. Ở đây chúng ta thấy với màu, chúng ta sẽ thấy cái chỗ đây là cái chỗ sẽ hẹp. So babies with total anomalous pulmonary venous return below the diaphragm,
always will obstruct after birth. The ones above the heart sometimes obstruct. The ones to the heart generally do not obstruct it. And that's important because if they are obstructing after birth, they need urgent intervention. Otherwise, these babies may not survive. Cái vấn đề chẩn đoán cái bất thường hồi đưa tim mạch phổi mà có tắc nghẽn hay không nó rất là quan trọng. Trong cơ thể mà dưới tim á, tức là đi qua dưới xuống dưới cơ hoành mà xuống tim đổ vào cái ống tĩnh mạch này thì hầu như 100% là nó có tắc nghẽn. Với cái thể trên tim á thì có lúc nó bị tắc nghẽn, có lúc thì không. Thể trong tim hoặc là thể tại tim nó ít khi nó tắc nghẽn. Nếu như chúng ta chẩn đoán được tắc nghẽn rồi thì cái việc xử lý chúng ta phải xử lý cấp cứu. Còn nếu không á mà chúng ta không chẩn đoán được hoặc là chúng ta không xử lý cấp cứu được, trong trường hợp tắc nghẽn này bệnh nhân sẽ nhanh chóng tử vong. So as we're going through the heart segmentally in terms of heart position, visceral situs, pulmonary systemic veins returns, now we'll go to the atrioventricular connection. Từ nãy giờ chúng ta nói về cái tĩnh mạch theo cái tiếp đoạn phân đoạn rồi, chúng ta đi qua tĩnh mạch rồi, tĩnh mạch hệ thống tĩnh mạch phổi rồi, bây giờ chúng ta nói về cái nhĩ, nói về tầng nhĩ. So we want to look at how are the atria connected to the ventricles. Sau đó chúng ta sẽ coi là cái nhĩ này nó nối với lại thất như thế nào. I don't know. Is this okay? The noise? I don't know. It's okay. Okay. So the I went over this. Maybe now I can talk to you briefly if you're interested. The hand rule helps determine whether the heart is D-looped or L-looped. It corresponds to the situs of the ventricles. If the ventricle is a normal situs, it's D-looped. That's normal. If the ventricles are embryologically, if they loop the other way, it's called L-looped. That's abnormal. Bây giờ tôi nói qua một cái khái niệm hơi phức tạp một xíu là chúng ta sử dụng cái bàn tay để phát hiện là trong quá trình hình thành bào thai, từ lúc mà tim nó là một cái ống tim nó quay qua bên phải hay là quay qua bên trái. Khi mà cái ống tim nó quay qua bên phải một cái chúng ta gọi là D-loop, thì đó là bình thường trong tất cả các trường hợp bình thường. Còn nếu như tim mà nó quay qua bên trái một cái thì chúng ta gọi là L-loop, thì đó là bất thường. So this is important. Em ơi, chắc là phải chỉnh cái này là nó ồn quá. Yeah. This is important because, for instance, an L-looped heart may be at higher risk for heart block. Em chắc là đưa trong cầm miệng rồi phải ăn cái này nó ồn, nó sẽ bị ảnh hưởng. Okay, maybe it's better. So I'll just briefly tell you the right hand. What we do is we put the right hand. The right hand should quote unquote fit the right ventricle. So over on here, this is a normal heart, a normal right ventricle. The right hand can fit the thumb in the inflow, the fingers in the outflow, and the palm against the septum. That's a right ventricle, that's normal. The right hand fits it, that means the heart is D-looped. Cái nguyên lý đầu tiên là chúng ta nói về nguyên tắc bàn tay phải. Thì bàn tay phải nó sẽ phù hợp với lại cái thất phải. Thì khi chúng ta tưởng tượng là chúng ta bỏ cái thành thất phải đi, thì chúng ta đưa cái bàn tay vào thì những cái ngón tay này nó vào đường thoát, còn cái ngón tay cái thì vào đường vào. Thì cái lòng bàn tay nó sẽ úp vào cái vách liên thất, phía mặt phải của vách liên thất. Thì đó là cái cấu trúc bình thường. This is not something you need to do, but I find it interesting. On the right, you know that's a right ventricle because there's conus. The tricuspid valve is far from the aortic valve, so that's a right ventricle, but that's a left hand that fits it, not a right hand. It's a left hand that fits the right ventricle, so that's a L-looped heart. Chúng ta thấy giống như này, nó sơ qua cái chúng ta thấy đây là cái van ba lá này, đây cái van động mạch phổi nó cách nhau có một cái khoảng cách đây. Tuy nhiên ở đây chúng ta không bỏ cái tay phải vào được mà chúng ta bỏ vào tay trái, tức là cái tay trái nó sẽ cái ngón cái nó vào cái van ba lá, cái ngón tay kia vào cái van động mạch phổi. Thì đây nó là cái tay trái nó phù hợp, thì đó là cái trong bào thai cái ống tim nó quay qua bên trái. Okay. You don't need to learn that. Most cardiologists don't do it, but I enjoy it. Các anh chị không cần phải học thuộc cái này, bởi vì chỉ cho các bác sĩ tim mạch nhi mà không phải là tất cả bác sĩ tim mạch nhi đều học cái này. So now we next look at the ventricular arterial connections. Sau đó chúng ta đi tiếp thêm một đoạn nữa là chúng ta coi cái kết nối giữa
thất và cái đại động mạch như thế nào. And what's this? This is Cái này là cái gì? transposition. Yeah. So we'll go over that, all the pathology later today. That's we look at the outflow tract abnormalities. Many patients with heterotaxy will have outflow tract abnormalities, including especially pulmonary outflow tract obstruction. Pulmonary stenosis, very common with heterotaxy. Cái hình trước đó là một trường hợp chuyển vị đại động mạch, chúng ta sẽ nói trong các phần sau. Tuy nhiên quay trở lại cái hội chứng đồng phân thì chúng ta biết là trong cái hội chứng đồng phân, đặc biệt là đồng phân nhĩ phải, thì hầu như luôn luôn có sự hiện diện của cái bất thường đường thoát, và đặc biệt là đường thoát thất phải, tức là cái động mạch phổi nó bị bất thường. But in contrast, systemic outflow tract obstruction like aortic stenosis or coarctation is much less common in heterotaxy, and when it occurs, it's generally in patients with polysplenia. Ngược lại, cái hội chứng tim trái thiểu sản thì nó lại ít gặp trong cái hội chứng này. Và một khi nó xuất hiện á, nó có xuất hiện thì thường nó chỉ xuất hiện trong cái hội chứng đồng phân nhĩ trái chứ không phải là trong đồng phân nhĩ phải. And because of the possibility for outflow tract obstruction, babies with heterotaxy are at risk for ductal dependent heart disease, so you want to monitor for retrograde ductal flow in the fetus. Bởi vì có thể có bất thường về cái đường thoát, đặc biệt đường thoát thất phải á, cho nên có thể là tưới máu phổi nó phụ thuộc vào ống động mạch. Do đó các anh chị phải coi lại, khi chúng ta phát hiện thì chúng ta phải coi được cái dòng máu ở trong qua cái ống động mạch như thế nào, nó phải là đi ngược dòng hay không, và khi đi ngược dòng thì coi chừng đó là trường hợp mà phụ thuộc ống sau khi sinh ra. So atrial bradycardia and heart block, as I mentioned earlier, that generally occurs in the presence of polysplenia. You could get a slow heartbeat because you have no sinus node, or you can have actually heart block develop from early on, or it may not be until third trimester, even after birth. Chúng ta thấy là đôi khi trong trường hợp mà đồng phân nhĩ trái á, thì bởi vì coi như là mình hiểu đơn giản là có hai cái nhĩ trái cho nên nó không có nhĩ phải. Không có nhĩ phải thì nó sẽ không có cái nút xoang, do đó nó sẽ không có nút chủ nhịp đây, cho nên đôi khi trong trường hợp mà đồng phân nhĩ trái đó nó sẽ bị nhịp rất là chậm hoặc là bị block như thế. So a few more slides to go over the delivery planning. That fetal patients with heterotaxy, generally we want to deliver these babies at a tertiary care center if we expect that there may be abnormalities, which many of these babies have abnormalities that require early intervention, either cardiac or otherwise. Về mặt xử trí thì khi mà chúng ta chẩn đoán được đứa trẻ bị hội chứng đồng phân nhĩ á, thì thường chúng ta yêu cầu cái người mẹ sẽ sinh ở cái bệnh viện tuyến cuối, bên kia là bệnh viện đại học, bệnh viện cấp 3 đó, thì ở mình là bệnh viện tuyến cuối, nơi mà có thể thực hiện được cái can thiệp sau sinh cấp cứu được. We generally like to deliver these babies, as all babies, as most babies, as close to term as possible. Dĩ nhiên là với tất cả những đứa trẻ sinh ra thì chúng ta muốn làm sao giữ cho đứa trẻ sinh ra tới đủ tháng càng tốt. Thì trong trường hợp này cũng vậy. And we generally like to deliver these babies vaginally, not by C-section. The only ones by C-section are generally those with obstructed total anomalous pulmonary venous return or complete heart block. Those are babies that are difficult to monitor in the case of heart block, or may require early intervention with a pacemaker or relief of the obstruction in the case of TEPVR. Dĩ nhiên là chúng ta sẽ khuyến khích sinh ở đường dưới, trường hợp ngã tạo hơn là mổ đẻ. Tuy nhiên chỉ có hai trường hợp, một là cái bất thường hồ lưu tĩnh mạch phổi hoàn toàn mà bị tắc nghẽn chúng ta chẩn đoán được rồi, hoặc là bệnh nhân có đứa trẻ nó có bị lốc nhĩ thấp hoàn toàn. Bởi vì nếu chúng ta sinh đường dưới thì chúng ta sẽ rất là khó theo dõi cái đứa trẻ được, khó kiểm soát được, cho nên chúng ta sẽ sinh chủ động để mà có thể đặt cái máy tạo nhịp tạm thời, hoặc là chúng ta mổ sớm để giải quyết cái tắc nghẽn đó. Now, many patients with heterotaxy do very well. Many do not do well, but many do very well. So the ones who have a more concerning prognosis are the ones who may have a single ventricle. Thông thường thì một số đứa trẻ mà bị hội chứng này nó vẫn có cái tiên lượng tốt. Tuy nhiên khi một đứa trẻ mà nó có một số yếu tố sau đây thì chắc chắn là cái tiên lượng sẽ rất là xấu. Ví dụ như thứ nhất là tim một thất chức năng, obstructed TEPVR, hoặc là cái bất thường hồ lưu tĩnh mạch phổi hoàn toàn mà có tắc nghẽn.
heart block, block nhị thất, significant valvular regurgitation, và đặc biệt là cái hở van nhị thất nặng, restrictive foramen ovale, cái lỗ bầu dục hạn chế, hydrops, phù thai, or associated structural abnormalities outside of the heart. dĩ nhiên là nếu như đứa trẻ đó ngoài cái việc bị hội chứng đồng phân nhĩ đó mà nó kèm thêm một số cái dị tật bẩm sinh khác bên ngoài tim thì đó cũng là một cái yếu tố làm tăng cái tiên lượng nặng. And of course, those with chromosomal abnormalities and syndromes have a more guarded prognosis. Hoặc là cái bất thường về cái nhiễm sắc thể thì đó là những cái dấu hiệu tiên lượng nặng. So, let's see. This is a baby that I saw a while ago that I thought had Down syndrome, had positive markers and non-invasive genetic screening, and you could see looks like an AV canal, and then it's hard to see here, but the pulmonary veins were ipsilateral. Some were coming to the right here, and some were coming to the left. Chúng ta thấy đây là một cái đứa trẻ nghi ngờ bị hội chứng Down. Chúng ta thấy ở đây giống như là một cái van nhị thất chung, cái hình này nó khó thấy nhưng mà có vẻ như bên này là các tĩnh mạch phổi nằm một nhóm thì nó nằm phía bên này, hoàn toàn bên này cùng cái thì nó nằm xa, đối xa cái bên kia chứ nó không nằm gần nhau. But it turns out this baby did not have trisomy 28. This baby had heterotaxia, had polysplenia with an AV canal, a common atrium, and ipsilateral veins. Tuy nhiên mới đầu thì chúng ta nghi ngờ là bệnh Down, nhưng mà sau đó khi làm xét nghiệm và thì đứa trẻ là không có bị bệnh Down mà nó lại là một cái hội chứng là đa lách, tức là đồng phân nhĩ trái. So it's useful just to keep in mind what kinds of things may go together when we're evaluating hearts with complex findings. Chính vì vậy mà chúng ta phải luôn luôn lưu ý là có thể có những bất thường này nó đi kèm với những bất thường khác, cho nên khi chúng ta phát hiện bất thường này thì chúng ta phải chú ý theo dõi những bất thường khác. So to finish up, then the segmental approach is how we think about the heart as we're scanning it. It begins with the abdominal viscera and vessels and the cardiac position. Cái đầu tiên, cái thông điệp đầu tiên chúng ta nói là luôn luôn tuân thủ theo cái nguyên tắc là tiếp cận theo phân đoạn cái trình tự, và chúng ta xây dựng trong đầu mình một cái tiếp cận như vậy. Mặc dù như hồi nãy tôi đã nói đôi khi có tư thế của thai nó không phù hợp thì chúng ta có thể quay trở lại làm sau, nhưng mà chúng ta luôn luôn, nếu mà có thể thì chúng ta luôn luôn bắt đầu bằng cách là khảo sát cái tạng trong ổ bụng, khảo sát cái mạch máu, và sau đó chúng ta khảo sát cái vị trí tim cũng như cấu trúc tim. Then we look at the pulmonary veins, very important, but can be harder to see early on. So these patients it's another reason to bring patients back, particularly with heterotaxia, is pulmonary veins are easier to see closer to 30 weeks sometimes. Cái khảo sát cái tĩnh mạch phổi, bất thường tĩnh mạch phổi hay không thì trong những cái thai kỳ sớm ở giai đoạn đầu thì khó phát hiện, nhưng mà sau đó khoảng 30 tuần chúng ta phát hiện cái gì hơn. There can be something I haven't talked about as much as there can be progression of disease. You can develop over time obstruction of pulmonary veins or the foramen ovale. You can develop outflow tract obstruction, AV block, valve regurgitation, or hydrops, things that may not be there at 18 weeks, 20 weeks. So these babies need to be followed closely for the development of these issues. Cái bệnh lý này nó không phải là bệnh lý tĩnh mà nó có thể là nó diễn tiến theo khuynh hướng này sẽ càng ngày có thể nó nặng hơn. Mà khi nãy tôi quên không trình bày thì những cái diễn tiến nặng hơn có thể là đầu tiên chúng ta không thấy cái bất thường về tĩnh mạch phổi mà không bất thường tĩnh mạch phổi không có tắc nghẽn, nhưng sau đó nó có thể tắc nghẽn, hoặc cái lỗ bầu dục mới đầu nó bình thường nhưng sau đó nó có thể hạn chế, cái đường thoát nó cũng thể bị tắc nghẽn dần, xuất hiện mới cái lốc nhị thất, hoặc là cái van nó sẽ hở, hoặc là cái phù thai nó sẽ xuất hiện trong giai đoạn sau này mà trong giai đoạn đầu chúng ta không phát hiện được. Chính vì lý do đó mà khi mà chúng ta siêu âm phát hiện như thế này thì chúng ta phải theo dõi rất là sát. There's a most guarded prognosis for ablation with a single ventricle, or especially if there's heart block or obstructed TPVR. Cái tiên lượng nó tương đối là dày dặt trong trường hợp là đứa trẻ đã có tim một thất chức năng, đặc biệt là có cái lốc nhị thất hoàn toàn, hoặc là có cái bất thường hồ lưu tĩnh mạch phổi hoàn toàn mà bị tắc nghẽn.
But it's remember that not every baby, not every fetus follows the rules. Some babies who you would think have a very poor prognosis can actually do very well. Tuy nhiên là không phải là tất cả cái bào thai nào nó cũng đi theo cái dự liệu của mình. Đôi khi chúng ta nghĩ là nó rất là xấu nhưng mà đôi khi nó là rất là tốt. This is one of my patients that I saw before birth with a single ventricle, obstructed veins, DORB, asplenia unbalanced canal, who's actually getting close to his Fontan. He's 4 years old. He's a wonderful boy. You would never know that he has any problem. And just a few years ago, this was universally a fatal lesion. So we need to keep in mind there are babies who actually can do very well. Đây là một cái bệnh nhân của tôi thì trước đây phát hiện trước sinh với cái chẩn đoán là hội chứng đồng phân nhĩ phải, cái kênh nhĩ thất hoàn toàn mất cân bằng, cái thất phải hai đường thoát, bất thường hội lưu tĩnh mạch phổi hoàn toàn bị tắc nghẽn, và sau đó thì chúng ta bố phẫu thuật theo hướng một thấp, chúng ta phẫu thuật lên sinh và sau này chúng ta sẽ đi phẫu thuật phung tân. Thì đứa trẻ này có vẻ rất là tốt. Xin cảm ơn. Xin chào. Xin chào. So welcome. Should I go ahead and start? Maybe we'll go ahead and start. Welcome back. We're going to talk this afternoon about use the concepts that we talked about this morning about how to get the best images that we can get to detect the heart disease. And now we're going to show you some examples, because even when you have very nice images, if you haven't seen certain defects, even with a beautiful picture, it might be hard for you to know what you're looking at. Thì buổi sáng chúng ta đã đi qua một số khái niệm cơ bản, thì buổi chiều nay chúng ta sẽ sử dụng cái khái niệm cơ bản đó để làm sao chúng ta có được những cái hình ảnh tối ưu, và trong một số trường hợp chúng ta sẽ cho thấy là với ngay cả khi chúng ta có những cái hình ảnh rất là tốt mà chúng ta vẫn có thể không chẩn đoán được một số trường hợp nếu chúng ta không biết cái vị trí những cái tổn thương đó. So now we're going to start to look at four-chamber view abnormalities. We talked a little bit about the normal four-chamber. Remember, like on the babies I was looking at late this morning, sometimes you can't see all of the four-chamber view at one time. You need to look at one part and then look at the other part because you're pushing so hard. So remember, look at the four-chamber view. It may not be one view, it may be multiple views of the four-chamber. Chiều nay chúng ta sẽ nói về cái mặt cắt 4 buồng tim. Thì nếu chúng ta có thể nhìn được 4 buồng tim thì tốt, nhưng mà ví dụ như sáng nay chúng ta thấy có một trường hợp chúng ta không thể nào nhìn thấy toàn bộ 4 buồng tim, do đó chúng ta có thể nhìn từng phần của cái mặt cắt đó, ví dụ nhìn để mà phát hiện ra từng cái tổn thương. Okay, so let's look at some of the abnormalities. These are very common abnormalities. This is the echogenic focus here and here. Một số cái tổn thương, cái bất thường trên mặt cắt 4 buồng chúng ta thấy đây là rất là thường gặp. Ví dụ như chúng ta thấy cái điểm tăng âm đơn độc ở trong cái buồng tim. So these, of course, very common and very benign, not associated with heart disease, and they just go away on their own. Cái tổn thương này rất là thường gặp và nó không có liên quan tới những cái bất thường về mặt tim bẩm sinh, và đa phần thì nó biến mất. In the United States, when I counsel, I do mention that there may be a soft marker for aneuploidy, but it seems much more common in Asian populations. But still, in the States, I mention it, but I emphasize that it's generally a very benign in and of itself. Khi mà tư vấn cho những cái sản phụ mà có thai có một cái điểm sáng đơn độc, cái vùng cảm âm đơn độc ở trong buồng tim như thế này,
Tôi thường nói là có thể cái này là một cái chỉ dấu nó có liên quan rất là yếu với cái nguy cơ là rối loạn nhiễm sắc thể. Tuy nhiên nhìn chung cái điểm này nó không có phải là một cái dấu hiệu rất là đáng ngại, thường là nó là bình thường. But it's important to know that it's in the chordal apparatus. It's floating. It's not in the septum. It's not in the valve. It's not fixed. It has to be floating in the chordal. If it's in the septum, it may be something else like a rhabdomyoma. If it's up in the crux, it may be something else like inflammatory process with anti-SSA antibodies. So it needs to be isolated like in the chordal apparatus. Như vậy chúng ta phải nhớ là nếu cái vùng cản âm tắc âm đơn độc này nó phải nằm ở trong lòng cái buồng tim á, và nó phải di động như thế này thì nó mới là đa phần là bình thường. Còn nếu như một cái điểm sáng nó nằm ở trong cái vách hoặc là ở van á, thì có thể nó là dấu hiệu của một cái, ví dụ như ở trong cơ như thế này, thì đó có thể là do u cơ vân hoặc là nó bị một cái tổn thương nào đó, chẳng hạn như là cái kháng thể kháng kháng thể kháng là nhân của mẹ, nó làm gây nên tổn cái tình trạng mà gây viêm ở cái thai. So this is the other side of the spectrum, very severe and very rare. This is ectopia cordis, of course, outside of the chest, and this is the baby after birth. This is a very serious. This is the other side of the spectrum. I'm going to be talking about. So this is clearly abnormal four chamber. Now I'm going to be talking about the more common types of four chamber abnormalities. Như vậy là cái ở một cực thì chỉ là cái điểm tăng âm rất là lành tính. Ở một cực khác thì trên mặt cắt bốn bùi chúng ta cũng có thể phát hiện được một cái tim nó bất thường, tim nó hoàn toàn lạc chỗ và nằm ngoài lồng ngực luôn. Thì ở giữa đó là một phổ rất nhiều cái bệnh lý khác nhau mà chúng ta sẽ nói trong cái bài này. So we're going to go over all these abnormalities with you one by one, and we'll start with the inlet or muscular ventricular septal defect. These are so common. Chúng ta sẽ đi tất cả những cái tổn thương này. Đầu tiên chúng ta sẽ nói về cái thông liên thất ở phần cơ hoặc là phần buồng nhận. So this I showed you before this morning. It's the angle you need to be perpendicular, and sometimes you need color. But these are very common defects. Chúng ta thấy sáng nay chúng ta đã nói rồi, với cái mặt cắt với cái góc như thế này chúng ta rất là khó phát hiện cái thông liên thất. Chúng ta cần phải có cái tia nó vuông góc với vách liên thất, và đặc biệt đôi khi trong một số trường hợp chúng ta phải sử dụng đến Doppler màu mới phát hiện được. Some of these we may have some association with a chromosomal abnormality, but it's much less of an association than other defects like an AV canal, for instance. Cái thông liên thất ở phần cơ này có thể nó có liên quan đến cái bất thường về nhiễm sắc thể. Tuy nhiên cái mối liên quan này nó rất là thấp so với một cái trường hợp là kinh nhĩ thất. Kinh nhĩ thất thì nó có thể liên quan rất là nhiều đến cái bất thường nhiễm sắc thể. So here you can see bidirectional shunting. Sometimes it's left to right, sometimes right to left. If it's all right to left, then you need to think about, is there some right ventricular outflow tract obstruction? Ở cái lỗ thông liên thất này chúng ta thấy cái luồng sinh nó đi hai chiều, lúc thì phải qua trái, lúc trái qua phải, thì nó là bình thường. Trong trường hợp nếu như có lỗ thông liên thất này mà toàn bộ cái luồng sinh nó đi từ phải qua trái ấy, thì có nghĩa là ở cái thất này nó tăng áp rất là nhiều, có thể là do hẹp hoặc là nó tắc nghẽn cái đường thoát của thất phải. So here you can see muscular ventricular septal defect again. This one's quite big, and here's another one that's a little bit small. Đây là hai cái ví dụ của thông liên thất ở đây. Một cái là thông liên thất phần cơ rất là lớn, còn ngược lại đây cũng thông liên thất phần cơ nhưng rất là nhỏ. But it's important to note this is going from right ventricle just to the left, and if you look at the foraminal valley, it's very deviated over. This is a patient with significant pulmonary stenosis, so it made the flow from the right ventricle to the left, and it made the aneurysmal foramen deviate way over into left atrium. Nhưng mà nếu chúng ta nhìn bình thường thì chúng ta không để ý. Còn nếu xem xét kỹ là chúng ta thấy các dòng màu này luôn luôn là màu từ bên phải, dòng máu từ bên phải qua bên trái, thì có lẽ là áp lực bên này nó có tăng.
Thứ hai nữa, chúng ta thấy cái van của cái lỗ bào dụng này nó không vào chỗ này, nó lên tiếp qua phía bên trái như thế này, có nghĩa là bên này cái áp lực nó cao rất nhiều, có thể là do hẹp van động mạch phổi rất là nặng. This is an example how the color helps not just to pick up the VSD to make the diagnosis, but also tells you that it may be something else going on, like in this case, pulmonary stenosis. Đây là một cái ví dụ rất là điển hình là Doppler màu nó không chỉ giúp cho chúng ta phát hiện được cái tổn thương, mà nó giúp cho chúng ta biết được hình như đằng sau cái tổn thương này nó còn có một cái gì khác nữa. So what about this? Is this a big VSD? Đây là cái gì? Có phải là thông liên thất lớn hay không? It looks like a VSD, but it's not a VSD. This, if you look, this is shadow. You see the shadow? This is from artifact, shadowing from the rib cage all the way down. So I moved to a different position and it went away. Nếu chúng ta chỉ tập trung vào đây thôi thì mình nghĩ là có thể đây là thông liên thất. Nhưng nếu chúng ta nhìn xuống đây một xíu nữa thì cho thấy cái màu sẫm màu nó đi dọc của chiều dài, và chúng ta ngược lên đây cho thấy là cái xương sườn ở đây, và đây là cái bóng lưng của cái xương sườn đó. Và khi chúng ta xoay đổi cái đầu dò cái góc thì chúng ta sẽ thấy cái phần này nó không có bị như là một lỗ thông liên thất nữa. The angle of acquisition was good, but this artifact created a problem and we needed to move to a different position. Chính vì vậy mà cái mặt cắt này chúng ta thấy cái tia thì nó vuông góc với cái vách, nhưng mà nó là bị cái bóng lưng, do đó chúng ta phải xoay qua cái góc độ khác để phát hiện là cái này có thực sự là thông liên thất hay là chỉ là cái bóng mờ. Now this is just to show you, this is the inlet septum, because you're seeing two inlets and the crux. This is inlet. This is outlet because we're seeing the aortic valve and we're not seeing both inlets. Chúng ta thấy đây là cái vách liên thất có vùng buồng nhận, bởi vì chúng ta thấy cả hai lá van và thấy được cái thân trái của tim ở đây, nghĩa là nó khá là ở phía sau. Còn ở đây chúng ta nghĩ đây là cái phần đường thoát, cái phần màng hoặc là phần phễu, bởi vì chúng ta thấy được cái đường thoát của thất trái, tức là cái động mạch chủ nằm đây. Cho nên hai cái phần này nó khác nhau. And some of you may have seen there's a VSD here. It's a membranous VSD right here. Đôi khi một số bạn có thể nghĩ đây chúng ta thấy có chỗ này chắc là cái thông liên thất nó nằm ở cái vùng phần màng đây, quanh màng đây. A lot of time you'll see dropout like this, but above the valve that's normal dropout, but this below the valve, this is actually a true defect. Chúng ta thấy đôi khi ở chỗ này chúng ta thấy giống như là bị drop out, nhưng mà phía trên này á, nếu chúng ta thấy trên này thì có thể nó khuyết trên này thì có thể là drop out, nhưng mà coi chừng dưới này đôi khi đó lại là một cái lỗ thông liên thất thực sự. And I know that because I put color on after and I was able to see the shunting very nicely. Và sau đó nếu chúng ta bỏ màu chúng ta sẽ biết cái này là lỗ thông liên thất. So now let's talk about AV canal defect. Bây giờ chúng ta sẽ nói qua cái tổn thương thứ hai, đó là kênh nhĩ thất. So there's different types of AV canal defects. Most are associated with Down syndrome, not always of course, but in many cases. And you can have here's a normal heart, here's a complete canal with a big ASD and big VSD. And then this is an incomplete or partial with no VSD, but an ASD. And then the final transitional, it's sort of in the middle, a small or moderate size VSD and an ASD. Ở đây là một cái hình ảnh của cái tổn thương kênh nhĩ thất. Ở đây là kênh nhĩ thất toàn phần, chúng ta đi từ trên xuống dưới. Thì cái kênh nhĩ thất này nó đi kèm với hội chứng đau. Không phải là kênh nhĩ thất nào cũng là có đau, nhưng mà cái tỷ lệ nó thường rất là gặp trong bệnh nhân bị đau. Nhưng thấy đây là tim bình thường. Ở đây là cái kênh nhĩ thất toàn phần, bởi chúng ta thấy ở đây cả nhĩ cái thất thông thường là chỉ có một cái bộ hai van. Ở đây là kênh nhĩ thất bán phần, bởi vì chỉ có thông liên thất nguyên phát ở phần buồng nhĩ, mà liên thất thì vách liên thất thì bình thường. Còn ở đây chúng ta vừa có cả thông liên nhĩ nguyên phát và có thông liên thất buồng nhận nữa, thì đây là cái thể trung gian. And you can see how especially these forms would be easy to miss if you're not doing the right angle, because it's very easy to overlook
if there's no big VSD, it's very easy to miss this. Hai cái thể này thì các anh chị có thể tưởng tượng là chúng ta rất có thể bị bỏ sót chẩn đoán trong hai trường hợp này, bởi vì đôi khi cái lỗ thông minh thất nó không lớn mà cái góc chúng ta nhìn không đúng thì có thể chúng ta sẽ bỏ sót cái chẩn đoán hai cái trường hợp này. Now I'll show you some examples. So here's a complete with a big ASD. Chúng ta thấy đây là cái di thất toàn phần thông liên nhị rất là lớn. And here it's transitional. There's a small VSD plus an ASD. Đây là thông liên thất thể trung gian, chúng ta thấy có cái lỗ thông liên thất rất là nhỏ chỗ này và cái thông liên nhị nguyên phát ở đây. And here's a partial. There's just a prime on ASD, no VSD, and often a cleft in the mitral valve. Đây là cái thể trung gian. Xin lỗi, cái này là bán phần, bởi vì chúng ta thấy chỉ có thông liên nhị nguyên phát ở đây, không có thông liên thất. Và thông thường thì cái lá trước của van hai lá nó bị chẻ, hay gọi là bị kẽ của cái lá trước van hai lá. And we like to look at the AV. There's another way to look at one big AV valve. Here's the right ventricle, here's the left ventricle, and the valve goes across. It's another way to look at the anatomy of the valve. Đây là chúng ta xoay cái đầu dò đi theo một hướng khác, chúng ta thấy cái thông liên thất, cái thất phải đây, thất trái đây, và chúng ta thấy được cái thông thương với buồng thất buồng nhĩ. And this is tomographic ultrasound imaging, where you can see here it looks like a normal four chamber. Here it's starting to look abnormal. You could see that if you don't have the right level of the four chamber view, it might be missing the AV canal defect. Ở đây chúng ta thấy là nếu chúng ta cắt theo các tầng khác nhau thì rõ ràng nếu ở đây chúng ta thấy có vẻ như là nếu chúng ta cắt, giả sử như chúng ta làm 2D thôi mà chúng ta đi cắt qua đúng cái mặt cắt này thì chúng ta nghĩ cái này là một trường hợp bình thường. Nhưng nếu chúng ta cắt đi ở một cái tầng khác một xí thì chúng ta thấy đây là có bất thường. Như vậy cái việc phát hiện cái kinh nhĩ thất này nó sẽ phụ thuộc vào cái vị trí nơi mà chúng ta đặt đầu vào, chúng ta cắt qua mặt cắt 4 buồng. Here's an example. I showed you this before. This is we're perpendicular, so we can see the index septum is completely intact, and this is normal. Index septum is intact, and the crux is intact. This is the lower part of the atrial septum, and it's intact. Ở đây chúng ta thấy đây là một trường hợp bình thường, cái vách liên thất bình thường. Ở đây cái phần dưới của vách liên nhĩ nó cũng bình thường, và chúng ta thấy đó có cái thánh giá của tim ở đây. And on the right, this is abnormal. This is a true primum atrial septal defect, the dropout. This is the lower part of the septum. There's dropout, and another clue is that the tricuspid and mitral valves are at the same level. Và đây là một trường hợp kinh nhĩ thất bán phần. Chúng ta thấy rõ ràng ở đây nó có lỗ thông liên nhĩ nguyên phát, và nếu chúng ta coi cái van ba lá và van đồng mạch, van hai lá nó nằm trên cùng một, gần như là trên cùng một mặt phẳng. Cái chỗ bám này nó không có khoảng cách. Now sometimes you need to be careful. You could look at the normal heart and you might think that there's a primum atrial septal defect, and that's when you have a dilated coronary sinus, usually because of an LSVC. But here's the coronary sinus is dilated, so it looks like maybe a primum ASD. Nhưng mà chẩn đoán cái kinh nhĩ thất thì bán phần chúng ta phải lưu ý, bởi vì đôi khi chúng ta nhầm. Trong một số trường hợp nếu như có tồn tại tĩnh mạch chủ trên trái nó đổ vào cái xoang vành, nó làm xoang vành giãn rộng ra, và nếu như chúng ta cắt đi qua cái xoang vành chỗ này thì ở đây nó có, và chúng ta cứ nghĩ cái khoảng trống này là do cái lỗ thông liên nhĩ nguyên phát, nhưng mà thực sự đây không phải, đây là cái xoang vành, lỗ đổ của xoang vành vào đây. But here, for instance, this one you can see the coronary sinus looks like a big primum, and then we come back up to the four chamber view, and then it looks like a circle. Chúng ta thấy ở đây cái mặt cắt này, chúng ta thấy rõ ràng là cái xoang vành bị giãn rộng ra. Nếu chúng ta nhìn phía sau đó chúng ta thấy rất là giống như là cái thông liên nhĩ nguyên phát, nhưng mà nếu chúng ta đưa cao lên một xí, quét ra phía trước thì chúng ta thấy nó giống như bình thường. But the trick is, if you know you're not at the right level, when you think there's an ASD, look to see if the mitral valve is opening. See, there's no mitral valve here, but there is a mitral valve. It's the same patient. So this is a clue
that you need to come up a little bit to get to the true four chamber view. Nhưng mà khi chúng ta thấy cái này, để mà phân biệt giữa cái thông liên nhĩ nguyên pháp với lại cái xoan vành bị giãn, thì chúng ta thấy chỗ này có một cái khuyết. Nhưng mà nhìn vào van hai lá thì hầu như chúng ta đã cắt ở phía sau van hai lá, chúng ta chỉ đụng vào cái vòng van thôi, mà chúng ta không thấy cái van ở đâu hết. Chỉ khi nào chúng ta đưa ra phía trước một xíu, khi chúng ta thấy được cái van hai lá rất là rõ, mà nó còn cái này thì coi chừng lúc đó chúng ta cắt đúng cái vị trí, và lúc đó chúng ta mới có quyền chẩn đoán đó là cái kinh nhĩ thất bán phần. So this is just a schematic showing the same thing. If you're a little inferior towards the feet, the coronary sinus looks like this. It looks like mitral atresia with a primum ASD, but then you come up, and now the coronary sinus is dilated. You see the mitral valve, and you see the crux is intact. Đây là cái sơ đồ mà để giải thích cho chúng ta thấy rõ. Nếu chúng ta quét ở phần phía sau tim, bởi vì cái xoang vành nó nằm phía sau cùng, sau dưới, thì nếu như chúng ta quét ra phía đây, chúng ta thấy chỗ này có vẻ khuyết, nhưng mà lúc đó chúng ta thấy cái van này có vẻ như là cái này là thiểu sản van hai lá hay sao đó. Nhưng mà rõ ràng chúng ta có thể đưa ra cái đầu dò ra, quét đầu dò ra phía trước xí vào đúng cái mặt cắt chuẩn của bóng buồng tim, thì chúng ta thấy lúc này cái này nó sẽ trở lại cái hình tròn ở đây, và chúng ta biết đây là cái xoang vành nó giãn, và lúc đó chúng ta thấy cái van hai lá nó đóng mở một cách bình thường. Nó không phải là cái thiểu sản van hai lá, mà cũng không phải là thông liên nhĩ nguyên phát. So this is a transitional canal. You can see the primum ASD. You can see that there's probably a small VSD right here. Ở đây là cái thể thông liên kinh nhĩ thất thể trung gian hoặc là thể chuyển tiếp. Chúng ta thấy ở đây là có một cái thông liên nhĩ nguyên phát, và ở đây rất là nhỏ chỗ này, đó là cái lỗ thông liên thất phần buồng nhận ở đây. Đó. And here's other pictures of a transitional AV canal. You could see small VSD on the left. There's a little bit of shunting. Ở đây chúng ta thấy có thông liên nhĩ nguyên phát, có cái lỗ thông liên thất ở đây, và đây chỗ phần màng đây. So now let's switch gears and talk a little bit about mitral valve stenosis or mitral atresia or hypoplastic left heart syndrome. Và cũng đây mà các bốn buồng này chúng ta có thể phát hiện được cái tình trạng hẹp van động mạch chủ, hoặc là teo van động mạch chủ, hoặc là cái hội chứng tim trái thiểu sản. So hypoplastic left heart syndrome, when you have a very small left heart and a very small aorta, can be caused by many different things. It can be a primary problem with the ventricle. It could be a primary problem with the mitral valve, a problem with the aortic valve, or just part of a genetic syndrome. Thì chúng ta thấy đây là cái mặt các cái hình sơ đồ để minh họa cái một trường hợp hội chứng tim trái thiểu sản. Chúng ta thấy cái tim trái thiểu sản thì cái thất trái nó rất là nhỏ, động mạch chủ rất là nhỏ. Nó có thể do nguyên nhân thứ nhất là do nguyên nhân nội tại, nguyên phát của cái buồng thất này nó làm cho cái buồng thất này nó nhỏ, nó không phát triển được, nên nó sẽ gây nhỏ toàn bộ cái phần sau đó. Hoặc có thể là nó do cái van hai lá thiểu sản, máu nó không về đây được cho nên nó không ra đây được, do đó nó cũng nhỏ. Hoặc là do ở phần sau đó cái van động mạch chủ nó quá nhỏ, hoặc là nó teo hoàn toàn, hoặc là có thể là nằm trong một cái hội chứng về di truyền nào đó. But if at 20 weeks, if everything looks normal at 20 weeks, the baby is not going to develop hypoplastic left heart. But you want to make sure that you see the mitral valve and the aortic valve and left ventricle functioning well, even at 18 or 20 weeks. If there's significant mitral valve or aortic valve disease, it can develop into hypoplastic left heart. Thì nếu như chúng ta thấy ở phần khoảng 20 tuần mà chúng ta thấy cái van hai lá, cái buồng kích thước buồng thất trái hoặc là động mạch chủ nó bình thường, thì sau đó nó sẽ không xuất hiện cái tình trạng hội chứng tim trái thiểu sản. Tuy nhiên nếu chúng ta thấy có bệnh lý về van hai lá, bệnh lý hoặc là của thất hoặc là của động mạch chủ, thì coi chừng sau này nó sẽ xuất hiện cái hội chứng tim trái thiểu sản. So here's some examples. So you see this is mitral stenosis, a small mitral valve, it's not opening well, and a small left ventricle. And over here you can see, looks like mitral atresia, it's not opening up at all, left ventricle is very small. Đây là hai cái ví dụ chúng ta thấy ở đây. Cái van hai lá nó rất là nhỏ, nó mở rất là hạn chế, nó hẹp van hai lá, chính vì vậy mà nó làm cho cái thất trái nó rất là nhỏ, và nếu sau chúng ta thấy động mạch chủ nhỏ. Còn ở đây một ví dụ khác chúng ta thấy hầu như chỗ này là cái van hai lá nó bất sản luôn, và cái thất
trái này nó cũng cực kỳ nhỏ. And here's a case of mitral atresia. No, there's very little left ventricle at all. And this is the atrial septum. This is severe hypoplastic left heart. Ở đây chúng ta thấy cái van hai lá nó gần như là nó không có van hai lá, và cái lòng thất trái nó hoàn toàn không có. Chính vì vậy mà cái vách liên nhĩ nó lại bị đẩy lệch ngược về phía bên phải chứ không phải qua bên trái nữa. And here's a case of aortic stenosis. This is a very small left ventricle with endocardial fibroelastosis with the aortic stenosis, and then this is how it evolves in some cases into a very dilated left ventricle, all secondary to aortic stenosis. Ở đây chúng ta thấy cái thất trái này nó rất là nhỏ, và trong cái trường hợp mà bị sa hóa của cái lớp nội mạc của cái buồng thất trái này, cho nên cái buồng thất trái này nó không phát triển, do đó cái phần khác, cái phần động mạch chủ nó không phát triển. Ngược lại ở đây chúng ta thấy cái thất trái này rất là dạng lớn, nhưng mà chúng ta khảo sát cái van động mạch chủ thì van động mạch chủ nó rất là hẹp. Chính bởi vì van động mạch chủ nó hẹp, nó nhỏ vậy cho nên nó làm có thể nó làm phì đại và để giãn thất trái. Hai cái biểu hiện khác nhau, một bên thất trái nhỏ, bên thất trái lớn. Now, some cases of severe aortic stenosis progress into hypoplastic left heart, and some do not, and we'll talk more about that on my next talk. Trong cái bài sau thì chúng ta nói về cái hẹp van động mạch chủ rõ ràng để chúng ta biết được là đôi khi trong một số trường hợp cái hẹp van động mạch chủ nó làm cái thất trái nó nhỏ, hoặc là nó làm gây nên cái hội chứng tim trái thủy sản, nhưng mà trong một số trường hợp thì nó không gây nên hội chứng tim trái thủy sản trong cái phần sau. Here's a case. Sometimes we see with hypoplastic left heart a very restrictive foraminal valley, and here you can see color flow, continuous wave. When we see a baby with hypoplastic left heart with a restrictive foraminal valley, it means the flow coming back from the lungs to the left atrium sees very high pressure, so there's backup into the lungs, and these are high-risk babies who develop pulmonary vascular disease. So it's a very high-risk subset of babies with hypoplastic left heart. Ở đây chúng ta thấy một trường hợp tê van hai lá. Tê van hai lá, và ở đây chúng ta thấy cái vách liên nhĩ này nó rất là hạn chế, cho nên khi chúng ta bỏ màu vào cái dòng máu này nó đi liên tục, dòng máu nó rất hạn chế và đi liên tục. Nó cho biết là ở đây áp lực của nhĩ trái nó rất là cao, thì áp lực nhĩ trái rất là cao thì nó sẽ dội ngược lại, nó làm tăng cái áp trong cái tĩnh mạch phổi, và nó sẽ tạo nên có thể nó làm tăng cái nguy cơ gây nên cái bệnh mạch máu phổi, tăng áp động mạch phổi. So when these babies have a very high pressure left atrium because of restrictive foraminal valley, another clue can be that the pulmonary veins are quite dilated. Here on the left you can see they're dilated, and the flow pattern with color is abnormal. Một cái dấu hiệu của cái thiểu sản tim trái mà bị cái lỗ thông cái lỗ bầu dục này nó hạn chế là chúng ta coi các tĩnh mạch phổi đổ về nó bị giãn rất là rõ, bởi vì nó bị tăng áp, nó áp ngược. Ở đây chúng ta thấy rất là rõ. And but sometimes you could have a PFO like almost intact. You could have hypoplastic left heart with an intact atrial septum, and yet the pulmonary veins are not dilated. But that happens when you have a so-called decompressing vein, sort of an escape from the left atrium. That's what this is. The red, the blue to the red. It's a decompressing vein that actually protects the baby from developing significant vascular disease. Trong trường hợp này là một trường hợp rất là đặc biệt. Chúng ta thấy bị tim trái thiểu sản, nhưng mà cái vách liên nhĩ nó hoàn toàn nguyên vẹn, có nghĩa là dòng máu, nhưng mà lẽ ra thì cái tĩnh mạch phổi nó phải giãn, nhưng mà ở đây chúng ta không thấy tĩnh mạch phổi nó giãn, có nghĩa là ở đây nó không có tăng áp. Là bởi vì sao? Bởi vì nó còn tồn tại một cái mạch máu, một cái tĩnh mạch mình gọi là cái tĩnh mạch giải áp, tức là máu tĩnh mạch phổi nó về đây và nó đi vào nhĩ, và nó thông qua cái tĩnh mạch này nó được dẫn đi qua của khác, cho nên nó giải áp cho cái nhĩ trái và nó giải áp cho cái tĩnh mạch phổi. Again, the most important thing is the detection of an abnormal four-chamber view. These are subtle details, but I think it's good to go over some of these as well, as the basics. Thì cái quan trọng trong cái mặt cắt bốn buồng này, khi chúng ta phát hiện được chúng ta dễ phát hiện được cái hội chứng tim trái thiểu sản, nhưng mà chúng ta cũng phải chú ý thêm một số chi tiết khác, để mà biết được cái tiên lượng của bệnh nhân như thế nào. Okay, so now we'll switch and talk about a little bit about Epstein's, much less common.
of the heart defect. Bây giờ chúng ta chuyển qua một cái bệnh lý của van Baala, đó là cái bất thường Epstein của van Baala. Here's normal. Normally, the tricuspid valve is a little bit more apical than the mitral valve. Thì thông bình thường chúng ta thấy rõ ràng là cái lá vách của van Baala nó đóng lệch về phía mổm, nhưng mà nó chỉ lệch một ít thôi chứ không lệch quá nhiều so với lại cái lá trước của van hai lá. And in Epstein's, this is pushed even more towards the apex. The tricuspid valve is pushed and attached a little bit more than normal. Trong trường hợp của Epstein thì cái chỗ này nó bị đẩy lệch rất là nhiều về phía mổm, nó đẩy lệch nhiều về phía mổm hơn là so với bình thường. So you can see normal here, and then pushed all the way down. Ở đây là cái hình ảnh minh họa, chúng ta thấy ở đây nó có khoảng cách, nhưng mà nó rất là ít. Trong trường hợp này cái khoảng cách này nó rất là dài như thế này. Epstein's anomaly comes in a wide spectrum. Many babies, fetus with the Epstein's can do very well and may not need any surgery, and others are very severe and will typically die before they deliver. Cái bệnh Epstein này, bất thường Epstein của van Baala thì nó có một phổ cái bệnh lý từ rất là nhẹ đến nặng. Trong trường hợp nhẹ thì đôi khi cái trẻ nó không có triệu chứng gì. Trong những trường hợp nặng hơn thì có thể cái trẻ nó chết ngay trong bào thai. So here's an example of a more severe form. This is the heart is taking up the whole thorax, and almost all of this is right atrium because of severe tricuspid regurgitation. Chúng ta thấy ở đây là cái lồng ngực và cái tim nó giãn cực kỳ lớn, gần như nó chiếm toàn bộ cái lồng ngực. Và ở đây chúng ta thấy cái nhĩ trái đây, cái nhĩ phải đây nó rộng qua tới đây và nó chiếm cái diện tích rất là lớn, bởi vì ở đây cái hở van Baala rất là nặng. These babies are very high risk not to survive because of they have severe heart disease, they can develop heart failure, they can develop arrhythmias, they can develop problems with the lungs, have not performed well, so it's a very guarded prognosis. Cái bệnh lý này ngoài cái việc tổn thương của van hai lá thì van Baala thì nó còn có một nguy cơ nữa là rối loạn nhịp, và nó hở van và nó gây nên suy tim, và vì cái tim này nó quá lớn cho nên nó chèn ép vào cái phổi, và do đó nó có thể gây nên những cái bệnh lý của mạch máu phổi nữa. Thì tổng hợp tất cả những cái tổn thương đó thì nó làm cho cái nguy cơ tử vong của đứa trẻ rất là cao. So here's a little bit more detail. You can see the tricuspid valve is very apically displaced here, and on this one on the right, you can see the severe tricuspid regurgitation, and it arises further down in the ventricle because of the Epstein's malformation. Ở đây chúng ta thấy trên cái hình này chúng ta thấy cái lá vách của van Baala nó bị đẩy lệch về sát về phía mổm, và ở đây rõ ràng là cái buồng này là buồng nhĩ hóa, buồng thấp nhưng vì nhĩ hóa rất là lớn, chúng thấy cái van nó rất là bất thường. Còn ở đây nếu bỏ màu vào chúng ta thấy cái luồng hở nó rất là lớn, và cái luồng hở nó xuất phát gần như ở giữa cái thất phải, bởi vì cái diện áp của cái lá van này nằm ở sâu về phía mổm chứ không phải xuống thấp như bình thường. When you have a lot of regurgitation, sometimes there's so little flow forward that they develop pulmonary valve abnormalities. Sometimes they develop pulmonary stenosis. Vì khi mà cái thất phải nó bóp một cái thì vì cái lượng máu nó trào ngược qua van Baala rất là nhiều, một cái lượng máu nó lên động mạch phổi rất là ít, do đó sau một thời gian có thể nó phát triển cái tình trạng gọi là hẹp van động mạch phổi hoặc là teo van động mạch phổi. So here the pulmonary valve is barely opening because there's so much regurgitation, and you can see there's bidirectional shunting through the ductus. Sometimes the babies develop a pulmonary valve that actually can start to open better after the baby's born. Babies can actually get better, but many of these babies are ductal dependent when they're born. Chúng ta thấy ở đây là cái van Baala đóng lên đây, cái thất phải rất là nhỏ, và bởi vì cái thất phải đã nhỏ và nó bơm máu một cái là lượng máu nó tụt về phía này, cho nên có lượng máu đi qua cái van động mạch phổi rất là ít, do đó nó gây hẹp van động mạch phổi. Và nếu bỏ màu vào thì chúng ta thấy qua cái ống động mạch này, cái luồng sinh đi qua ống mạch là hai chiều. Okay, so now let's turn to tricuspid atresia. Chúng ta chuyển qua một thứ nữa là cái teo van Baala. This is just a case. You could see the mitral valve is well formed, but the tricuspid valve is atretic. Here's without color, and here's with color. Chúng ta thấy ở đây là cái thất trái với là cái van hai lá nó rất là tốt, còn ở phía bên này
Cái van ba lá nó teo hoàn toàn, và ở đây khi chúng ta bỏ màu và chúng ta thấy rất rõ ràng màu đi phía bên này, không có phía bên này. Now, if the pulmonary artery comes off the right ventricle, then the bigger the VSD, often these babies have a ventricular septal defect, like right here. The bigger the VSD, the better formed the pulmonary valve will be. So with tricuspid atresia, we like there to be a big VSD. Thì trong trường hợp này chúng ta thấy cái lỗ thông liên thất này rất là lớn, thì cái lượng máu mà đi vào cái động mạch phổi đó nó sẽ phụ thuộc vào cái lượng máu đi qua qua cái thất phải. Chính vì vậy mà nếu như cái lỗ thông liên thất này nó càng lớn thì cái lượng máu đến phổi nó càng tốt. Do vậy trong trường hợp mà teo van ba lá thì chúng ta chúng ta mong muốn bệnh nhân có được một lỗ thông liên thất lớn. Here's a case of tricuspid atresia at 13 weeks. It's hard to see here, but the valve isn't opening, and when you put color ở đây là cái thai 13 tuần mà chúng ta thấy ở đây cái rất là khó thấy cái van ba lá. Ở đây bỏ màu và chúng ta thấy nó đi vào, còn bên kia không thấy. So now we'll move to doubling the left ventricle. Bây giờ chúng ta đi vào cái thất trái hai đường vào. This is not a very common defect, but the bottom line is in both these cases you can see two inflows into the single left ventricle. This one's on the right, a little bit easier to see. Two inflows both into the left ventricle. Chúng ta thấy đây là một trường hợp cũng có thể coi như là một tim một thất, nhưng mà thấy toàn hai cái lá van nhĩ thất, van ba lá và hai lá đi đổ vào cái buồng thất, chính là buồng thất trái. Ở đây nhìn rõ hơn, đó cái van, hai cái lá van này nó đổ vào cái buồng thất, đây là buồng thất trái. And this particular, usually doubling the left ventricle is associated with other abnormalities, mainly transposition of the great arteries and other various abnormalities of the heart. Thông thường thì cái thất trái hai đường vào nó thường bị gặp trong cái trường hợp gọi là cái chuyển vị động mạch mà gọi là cái quay theo cái chiều trái, nó không phải là chiều phải, xoay tim xoay theo chiều trái. Okay, let's talk about cardiomyopathy. Trên 4 buồng chúng ta sẽ phát hiện được cái bệnh lý cơ tim. So here's a case of hypertrophic cardiomyopathy, probably the most common, usually in diabetics. The mom has diabetes, the baby can't develop hypertrophic cardiomyopathy, or with Noonan syndrome can get thickening, develop hypertrophic cardiomyopathy. Trên hình ảnh này chúng ta thấy cái cơ thắt cái khối cơ thắt nó rất là dày. Thì đây là một trường hợp bệnh tim phì đại, có thể đôi khi có tắc nghẽn, có thể là thường gặp ở người mẹ bị đái tháo đường kiểm soát không tốt, hoặc là nó nằm trong cái hội chứng Noonan. Here you can get cardiomyopathy, as I showed you before, with EFE secondary to aortic stenosis. Ở đây chúng ta có thể thấy là cái bệnh tim cơ tim giãn mà do cái van động mạch chủ nó hẹp rất là nặng. Or you can get cardiomyopathy that's a primary cardiomyopathy, like in this case, both ventricles are involved. There's severe regurgitation of the tricuspid valve in this case. Hoặc là chúng ta thấy có thể là gặp trong cái bệnh cơ tim giãn mà nguyên phát do tổn thương chính của cơ tim này. Ở đây chúng ta thấy cả thất trái lẫn thất phải đều giãn, và chúng ta thấy ở đây nếu bỏ màu vào chúng ta thấy cái hở van rất là nặng. And you can see the heart is markedly enlarged. Và cái diện tích cơ tim trên cái lồng ngực chúng ta thấy cái tim rất là lớn. Here's another example further along because there's big effusions. You can see here it's a biventricular cardiomyopathy with dilated atria and high drops. Chúng ta thấy ở đây có tràn dịch bằng ngoài tim, và đây là phù thai. Chúng ta thấy cái buồng tim nó giãn rất là lớn, nhĩ rất là lớn. Now we'll talk a little about total anomalous pulmonary venous return. Chúng ta nói về cái bất thường hồi lưu tĩnh mạch phổi toàn phần hoặc là hoàn toàn. So we've talked about this a little bit already, but with TEPBR, it could be above the heart, supracardiac. It could be below the heart, infradiaphragmatic, or it can go to the coronary sinus, or it could be mixed, going to different places. Cái bất thường hồi lưu tĩnh mạch phổi hoàn toàn chúng ta đã có nói sơ qua sáng nay, tuy nhiên xin nhắc lại là ở đây có thể là thể trên tim, đổ trên tim rồi mới về tim, hoặc là cái thể này là thể tại tim,
có thể là dưới tim, hoặc là nó có thể kết hợp vừa hệ trên tim hoặc là tại tim. Very few cases of TAPVR are picked up before birth, so we need to get better. It's a very tough diagnosis to make. But one clue talking about earlier is if you see this little ridge sticking up the left atrium, that's an infolding between the left atrial appendage and the left lower pulmonary vein. Here you can see the pulmonary vein coming in. If you see that, it's a marker that you have at least one vein coming back, so you do not have TAPVR. Chúng ta biết là cái chẩn đoán bất thường hồi lưu tĩnh mạch phổi hoàn toàn nó rất là khó chẩn đoán trước thai, do đó chúng ta phải có rất nhiều kinh nghiệm cũng như là có hình ảnh tối ưu. Thì đây là cái hình ảnh bình thường, chúng ta thấy nếu như một cái tim chúng ta thấy phát hiện được một cái G Coumadin ở đây. Cái G Coumadin là một cái cấu trúc mô nó ngăn cách giữa cái tĩnh mạch phổi và cái tiểu nhĩ trái, và nếu chúng ta bỏ màu vào thì chúng ta thấy đây cái tĩnh mạch phổi nó nằm ngay sát cái G Coumadin ở đây. Let me just explain why we call it a Coumadin ridge. Because sometimes, say an adult comes in with a stroke, healthy, they come in and they do a transesophageal echo and they see this mass in the left atrium. As an adult, they think it's a thrombus and they think there was a stroke from an embolic stroke, and they start Coumadin falsely. So that's why we call it Coumadin ridge. Bởi vì chúng ta biết là trong cái tim mạch của người lớn thì người ta không có rành bằng cái cấu trúc giải phẫu bằng bệnh nhi, cho nên cái trường hợp này nó xuất hiện ở người lớn. Tức là có một bệnh nhân họ bị đột quỵ, thường đột quỵ mà không tìm ra nguyên nhân gì hết, thì người ta nghĩ là có thể là do có huyết khối ở tim, và khi đem siêu âm thực quản thì người ta phát hiện ra cấu trúc này, và người lớn thì bác sĩ làm tim mạch người lớn thì không hiểu cái cấu trúc này là gì, mới nghĩ đây là cái huyết khối, cho nên mới nghĩ có huyết khối cho nên mình sử dụng thuốc chống đông và sử dụng cái thuốc Coumadin. Thuốc Coumadin là cái thuốc chống đông, cho nên sau này người ta phát hiện ra cái đó là chẩn đoán sai, và người ta sử dụng luôn cái tên Coumadin trong cái G này, cho nên nó gọi là G Coumadin. So here's but I spent some time on this because it's a very useful. If you haven't seen it before, I promise you'll see it. Just look for it next time you scan. Nếu như các bạn là trong quá khứ bạn chưa để ý tới cái G này, thì bây giờ trong lần siêu âm sau này cố gắng để ý coi thử cái G nó như thế nào. And this is a nice example of the anatomy of the left lower pulmonary vein, the Coumadin ridge, and here's the left atrial appendage. Ở đây là một cái ví dụ rất là tốt để chúng ta thấy đây là cái tiểu nhĩ trái, ở đây là cái tĩnh mạch phổi bên trái, và đây là cái G Coumadin. So that's one clue. The other is to look for anomalous veins. Here we're seeing on the left normal, but here we see it's called the twig sign. I think we saw that yesterday too. Twig sign. This is extra vessel. That's a confluence of the veins behind the left atrium, and often there's a greater distance between the descending aorta and the left atrium than is normal. Như ở đây chúng ta thấy giải thích rồi, phía sau của cái nhĩ trái thì nó sẽ không có một cái cấu trúc gì giữa cấu trúc cái động mạch trụ xuống với lại cái nhĩ trái ở đây. Đây là bình thường. Còn trong trường hợp đây chúng ta thấy giữa cái động mạch trụ xuống với lại cái nhĩ trái nó có một cái dấu hiệu gọi là twist sign, thì ở đây có thể đây là cái hợp lưu của cái tĩnh mạch phổi bất thường. Đó, đây là cái dấu bất thường. And you can see, of course, this is in the context of heterotoxy. You can see very abnormal heart. Nếu chúng ta nhìn vào trong tim thì chúng ta thấy đây là cái dấu hiệu rất là nghi ngờ của cái hội chứng đồng phân nhĩ với đi kèm với là bất thường hội lưu tĩnh mạch phổi hoàn toàn. And we can also sometimes look to see if the coronary sinus is dilated. Usually, if it's dilated, it's usually from an LSVC, not from total anomalous coronary venous return. But keep that in mind that that's also a possible cause for a dilated coronary sinus. Chúng ta biết là cái tồn tại cái tĩnh mạch trụ trên trái thì nó có thể làm giãn cái xoang vành. Tuy nhiên trong một số trường hợp thì cái giãn xoang vành đó không phải là do tồn tại tĩnh mạch trụ trên trái, mà là do bất thường của hội lưu tĩnh mạch phổi. Mặc dù nó ít gặp hơn nhưng mà chúng ta cũng phải lưu ý đến cái biểu hiện này. And so we want to look also for abnormal veins. If you're not sure you're seeing them to the heart, then you can look elsewhere. Like here, for instance, looking below the diaphragm. This is the normal aorta, but now we're seeing this abnormal red flow of infradiaphragmatic
total anomalous pulmonary venous return. This is without core, and we saw a baby like that yesterday. Nếu như chúng ta nhìn vào tim, chúng ta không chắc được là có cái tĩnh mạch phổi nó đổ về tim hay không, hay là nó đi ra, nó đi vào mình không biết, thì chúng ta sẽ đi tìm những nơi khác coi thử cái đường đi của nó như thế nào. Thì ở đây là xuyên qua cơ hoành, chúng ta thấy ở phía sau là cái động mạch chủ đi bình thường từ trên xuống dưới, và tự nhiên ở giữa đây nó có thêm một cái mạch máu rất là lạ và nó cũng đi từ trên xuống dưới. Thì đây có thể là cái đường dẫn của cái hồi lưu tĩnh mạch phổi bất thường, toàn phần nó dẫn xuống, nó về trong gan. This is the diaphragm. Usually there should only be one vein, one vessel going from above the diaphragm to below. That should be the aorta. There should be no other flow from above the diaphragm to below. So we know this is abnormal. Trong trường hợp bình thường thì chúng ta biết là nếu như chỉ có một cái cấu trúc duy nhất là động mạch chủ nó dẫn máu từ trên nó chạy xuống dưới. Còn nếu như mà có hai cái cấu trúc mà nó dẫn máu từ trên xuống dưới thì coi như cái cấu trúc thứ hai đó không phải động mạch chủ, đó là cấu trúc bất thường, có thể là do bất thường của lưu tĩnh mạch phổi hoàn toàn ở dưới tim. So this is just the I showed you this earlier, just the infradiaphragmatic total anomalous pulmonary venous return. Đây là một trường hợp khác của cái bất thường hồi lưu tĩnh mạch phổi hoàn toàn mà nó dẫn máu xuống dưới cơ hoành để đổ vào gan. This is last section is on tumors, just to talk about cardiac tumors that we might see. Cái phần cuối cùng của bài trong cái phần 4 buồng này chúng ta nói về cái u trong tim. So this is the question is this a normal heart or not? Cái câu hỏi đặt ra là đây là tim bình thường hay là bất thường? This looks normal to me at this point. Now how about here? Nhìn thì có vẻ bình thường. The heart still looks normal. Nhìn đây chúng ta thấy cái tim nó bình thường rồi. And here the heart is also looking normal. Và đây chúng ta thấy với cái mặt cắt đường thoát và ba mạch máu thì nó cũng có vẻ bình thường. Still looks normal. Chúng ta thấy bình thường không? This is all at the same visit. But then, as I looked at the heart with different views, I finally found this structure. Trong tất cả mặt cắt trước đó chúng ta thấy có vẻ như hoàn toàn bình thường, nhưng mà giờ chúng ta xoay đầu dầu là xoay vị trí đi, chúng ta nhìn ở một cái hướng nhìn khác thì rõ ràng chúng ta thấy rõ ràng có một cái khối gì đó. So then I went back and looked a little more closely, and I at the same time, and I opened up this, and I started to see what looked like maybe another mass here. Và khi chúng ta thấy bất thường như vậy thì chúng ta quay trở lại những mặt cắt mà đầu tiên chúng ta nghĩ là bình thường đó, và chúng ta nhìn kỹ hơn thì hình như có thêm một cái gì là lạ nữa. So this was a baby who had multiple rhabdomyomas. Như vậy thì ít nhất là bệnh nhân này có hai cái khối u, và khối u đó trong âm kiểu này thì thường đó là cái khối u cơ vân. That would have been very easy to miss, but we spent a lot of time just getting good quality images, and by doing so, that's how we made the diagnosis. Cái khối u cơ vân này nếu chúng ta không để ý thì có thể chúng ta sẽ bỏ sót. Tuy nhiên nếu như chúng ta tối ưu hóa cái hình ảnh và chúng ta dành nhiều thời gian để khảo sát toàn bộ thì chúng ta có thể phát hiện ra được những chỗ này. And here's just a more classic example of this is a very big rhabdomyoma. Here's multiple rhabdomyomas. Of course, when you have rhabdomyoma, you need to think about the possibility of tuberous sclerosis. Ở đây chúng ta thấy một khối u rất là lớn ở đây, và đây rất là nhiều cái khối u, thì nếu chúng ta thấy như thế này thì coi chừng đó là nằm trong cái bối cảnh là u đa củ, u sa đa củ. Here's just another case of a very large rhabdo. Đây là một ví dụ khác của cái u cơ vân lớn. And lastly, this is intrapericardial teratoma, very big pericardial effusion with this cystic mass arising from the ascending aorta. Ở đây chúng ta thấy cái tràn dịch màng ngoài tim rất là lớn, phải không? Và nếu chúng ta coi đây thì chúng ta thấy có một khối u mà tạo về dạng kén, nó nằm ở phía cái động mạch trụ lên ở cái này. Đây là khối u. They always have effusions. This was in a twin pregnancy actually, and we had to do two pericardial centesis to get the baby to term, and then we delivered them in the operating room so that we could take the baby out right away and do surgery right away. We were worried about compression of the airway.
Và đôi khi chúng ta đưa đứa trẻ ra thì nếu chúng ta lấy đứa trẻ ra, đôi khi cái này nó có thể chèn ép vào cái đường thở của bệnh nhân. And then sorry, what will we do with this right afterwards? What did we do? Yeah. Thank you for asking. I'm going to show you what the surgeon did right after the baby was born. So here's, thank you. So here's we delivered the baby in the operating room. This is the surgeon opening up the pericardium and resecting it from the ascending aorta. Ở đây chúng ta thấy là ngay lập tức chúng ta biết có thể nó chèn ép đường thở, cho nên ngay lập tức ngay trong phòng mổ, phòng sinh thì chúng ta chuẩn bị mổ luôn và mở ngực ra như thế này, chúng ta thấy cái khối u đó. So this shows very big, and we were worried about the lungs being underdeveloped. We were worried about airway compression, lots of it, but everything went really well because we knew about the diagnosis. We delivered right there, and actually the child is now has graduated college, has a girlfriend and doing very well, and his brother is doing well. So it impacted the whole family by making the diagnosis before birth. Cái này thì khi mà chúng ta thấy cái khối u rất là lớn như vậy, chúng ta nghĩ là có thể nó sẽ chèn ép vào đường thở, nó chèn ép vào cái mô của phổi bên dưới, nó làm thiểu sản phổi. Nhưng mà chúng ta phát hiện sớm và chúng ta mổ ngay lập tức, và đứa trẻ lớn lên rất là tốt, trở thành cảnh sát, bây giờ có girlfriend rồi. So just my final slide. So on this, the 4-chamber view defects are still commonly being missed. Thì chúng ta thấy một số cái khiếm khuyết mà nó nằm trên cái mặt cắt bốn buồng, nó hiện diện, nhưng mà đôi khi nếu chúng ta không chú ý thì chúng ta vẫn có thể bỏ sót. But remember, the 4-chamber view is only just a starting point. You might have multiple 4-chamber clips looking at different parts of the 4-chamber. Cái mặt cắt bốn buồng nó chỉ là một cái bước khởi đầu thôi. Cái vấn đề quan trọng là chúng ta phải quét, làm video, và chúng ta phải khảo sát lên nhiều cái góc độ khác nhau. And we made the current guidelines, as we talked about earlier, they're not good enough because we need greater focus on image quality, clips and sweeps, angles of acquisition, colorful Doppler, and using 2 hands. Cái hướng dẫn hiện nay thì nó không có đầy đủ, do đó chúng ta cần phải tập trung nhiều hơn nữa vào một số các việc sau đây. Thứ nhất là chúng ta làm tối ưu hóa chất lượng hình ảnh, thứ hai là sử dụng cái quay video và quét, thay đổi cái góc khảo sát, sử dụng Doppler màu và dùng 2 tay. Now, maybe people are like, this is not easy to do sometimes, so you just try to do, if you're not doing all this already, just try to do one thing a little bit better. And you'll gradually feel more and more comfortable with evaluating that. Thì thực sự bắt đầu nếu chúng ta chưa quen thì chúng ta sẽ cố gắng làm từng bước một là lần chúng ta sẽ cảm thấy là rất thoải mái với những cái hướng dẫn ở trên. Cảm ơn. Okay, so take 1 minute. 1 minute break. Chúng ta có 1 phút giải lao. Một phút thôi, ngồi tại chỗ 1 phút thôi. Okay, 1 minute's up.
bắt đầu chúng ta quay trở lại. So these are the outflow tract abnormalities. We'll look at like the most common defects, outflow tract defects, and we've already talked about some of them, but we'll go over a little bit more. Let's talk about membranous and malalignment. These are outlet ventricular septal defects. Thì đây là rất nhiều cái tổn thương chúng ta sẽ đi qua. Đầu tiên chúng ta sẽ nói về cái thông liên thất phần màng hoặc là thông liên thất do lệch hàm. So I consider them part of the outflows. Chúng ta nói về cái đường thoát thôi. So here's remember this is the outflow septum here, the membranous septum, and the conal septum are in this region. Chúng ta thấy ở đây là cái vùng này thì nó có hai cái vùng gọi là cái vùng phần màng vách liên thất phần màng và vách liên thất, cái phần vùng đường thoát, còn phần phễu là cái vùng này đây. This is a baby this baby I showed you earlier. This is a small ventricular septal defect right here on the left. Cái hình này các chị đã nhìn trước đây rồi. Ở đây nó có một cái lỗ thông liên thất nhỏ thế này. Now this is a baby I was seeing with Down syndrome. At first I thought everything was normal, but then you look very closely. Here's the aortic valve, left ventricle. Here's the septum. This portion of the membranous septum moves back and forth, and that's because there's a big membranous VSD with some aneurysmal tricuspid valve tissue. But this is a big membranous VSD that if you do not optimize the picture and the angle, then you would miss. Cái này chúng ta dễ phát hiện còn ở đây. Nếu như chúng ta chỉ nhìn qua chúng ta nghĩ cái vách liên thất này nó đâu có bị khuyết, nó bình thường. Nhưng mà chúng ta thấy rõ ràng là ở chỗ vùng này nó có hơi mỏng hơn và nó chạy ra chạy vào, nó lặp qua lặp lại. Thì đây là một trong những cái trường hợp của thông liên thất quanh màng và nó có tạo phình của vách màng và có cái lá mô của cái vách liên thất của cái lá vách của van Marat nó dính vào đây, cho nên nó che phủ một phần và nó tạo nên cái thông liên thất mà có phình vách màng ở đây. So here's the conal septum we've been talking about, but sometimes this conal septum goes posteriorly and can cause subaortic obstruction. It's called a posterior malalignment VSD. Chúng ta thấy ở đây cái vách kết nối, trước đây chúng ta nói là trước trong trường hợp này chúng ta nói cái vách nối này nó bị lệch ra phía sau, bởi vì thất trái nó nằm phía sau, lệch ra phía sau và chính vì vậy nó làm cản trở cái đường thoát, và đây là chúng ta gọi là thông liên thất do cái vách liên thất lệch, cái vách nối lệch sau. So here on the left, this is normal left ventricular outflow tract, my favorite view. Here, wide open left ventricular outflow tract. Đây là cái mặt cắt mà tôi rất là thích. Chúng ta thấy đây rõ ràng cái đường thoát nó rất là bình thường. And over here you can see there's a VSD. The aortic valve is hard to see because there's conal septum deviating posteriorly into the left ventricular outflow tract. Ở đây chúng ta thấy cái mặt cắt này, chúng ta thấy đây là nhĩ thất trái. Cái van động mạch chủ chúng ta khó thấy là bởi vì sao? Bởi vì cái vách nối cái khối này nó lệch ra phía sau, cho nên nó che bớt một phần. Đây là cái vách nối nó bị lệch ra sau. This type of outflow tract abnormality is very commonly associated with coarctation or interrupted aortic arch. Khi mà chúng ta thấy cái vách nối lệch sau nó gây nên hẹp cái đường này, thì chúng ta phải nghĩ ngay đến cái việc là bệnh nhân có thể có hẹp eo động mạch chủ hoặc là đứt đoạn cung động mạch chủ. So now let's talk about aortic and pulmonary stenosis a little more. Chúng ta nói về cái hẹp van động mạch chủ hoặc là hẹp van động mạch phổi. So here on the left is a normal left ventricular outflow tract, and here on the right you can see that the aortic valve is thick and it does not disappear during systole. Đây là bình thường chúng ta thấy rồi. Còn phía bên phải đây chúng ta thấy rõ ràng cái van động mạch chủ này nó dày hơn rất là nhiều, và ngay cả trong thiệt tâm thu chúng ta vẫn thấy cái hiện diện của cái van động mạch chủ ở giữa cái động mạch chủ đây. Here I showed you this heart before, very small aortic valve that's not moving very well. Đây là cái hình ảnh chúng ta đã thấy rồi. Rõ ràng cái van động mạch chủ này rất là nhỏ và nó hầu như là nó hiện diện suốt trong cái chu chuyển tim. When you have severe aortic stenosis, you'll often have retrograde flow in the aortic arch that here's without color and here's with color. Nếu như mà trong trường hợp hẹp van động mạch chủ rất là nặng, không có dòng máu đi qua đây, thì để nuôi đây thì cái dòng máu đi qua động mạch, cái ống động mạch nó sẽ phải đi ngược quay trở lại cái eo động mạch chủ, nó lên trên đầu mạch cũ, nó tưới máu cho não. Or we could see it the same thing with the
three vessel view. The three vessel view, they should both be going the same direction, but this is retrograde flow in the aorta because of severe aortic stenosis. Trong cái mặt cắt ba mạch máu chúng ta thấy đây là cái động mạch phổi, máu đi bình thường. Lẽ ra cái động mạch chủ cũng đi như vậy, nhưng mà rõ ràng nó tưới máu ngược từ cái động mạch, cái ống động mạch nó tưới máu ngược qua. And this I showed you before, early gestation. I'm not sure if I should early gestation at 13 weeks looks normal, and then courtesy of Greg Gore. Then at 17.5 weeks, the ventricle has ballooned out to look like this. So it's potentially progressive disease. So if we diagnose aortic stenosis early, we need to follow it. Cái đây chúng ta thấy trong cái thử 13 tuần thì chúng thấy đây có vẻ rất là như bình thường, nhưng mà sau đó vào khoảng 17 tuần 5 ngày thì chúng ta phát hiện là rõ ràng cái thất trái này nó phình rộng ra, nó tròn như thế này, bởi vì nó hẹp van động mạch phổi. Chính vì vậy mà khi chúng ta phát hiện được hẹp van động mạch chủ thì chúng ta phải theo dõi, bởi vì nó sẽ tiến triển nặng hơn. So this is question is sometimes it does benefit to dilate the aortic valve in utero to help prevent the development of hypoplastic left heart syndrome, and it's still controversial which babies will benefit most from that procedure. But there is a way to help evaluate each case on a case-by-case basis. Some cases probably would benefit from dilation. Thì một cái câu hỏi đặt ra là nếu như mà nó hẹp van động mạch chủ như thế này thì liệu chúng ta nong trong bào thai thì nó sẽ bảo vệ được cái thất trái hay không, nó sẽ làm cho cái cung động mạch chủ phát triển tốt hay không? Thì cái vấn đề này nó vẫn còn bàn cãi rất là nhiều, cho nên tùy từng hợp, cái việc quyết định mà nong van động mạch chủ trong bào thai hay không là chúng ta dựa theo từng trường hợp, chứ không có một cái thống nhất cho tất cả các ca. I'm not going to spend more time with that. Let's talk about bicuspid aortic valve a little bit. Chúng ta nói sơ qua về cái van động mạch chủ hai mảnh. So a normal valve has three cusps and three commissures, but sometimes two of the cusps are fused. This commissure is fused, so it acts like a bicuspid aortic valve. Và như vậy bình thường chúng ta sẽ có ba cái lá van, ba cái lá vành như thế này, và giữa đó chúng ta sẽ có ba cái mép van bình thường. Trong một số trường hợp một cái mép này giữa hai cái lá nó bị dính, do đó cuối cùng cái van này nó hoạt động chức năng của nó thành ra như là hai lá thôi, như hai mảnh thôi. So here you can imagine these two cusps are fused just like this over here. You can see it's opening up like an eye. That's a classic appearance of a bicuspid aortic valve. Với trường hợp này chúng ta thấy là tưởng tượng ở đây hai cái lá nó dính với nhau rồi, cho nên cuối cùng thành ra hai cái lá này dính với nhau, cho nên chỉ còn lại là hai cái van động mạch chủ này, hai mảnh, và nó đóng lại giống như là mắt của mình nó nhắm mở thôi, chứ nó không phải là giống như là ba mảnh bình thường. Here's another example of it. Normals on the left. Đây là bình thường. And then here on the right is abnormal. Đây là van động mạch chủ hai mảnh, nó đóng khác như đóng nhắm mắt mở mắt. Now you don't have to look at it from this view. You can use the long axis view. From here, normals on the left. Đây bình thường. On the right, it looks a little abnormal. This is very hard to pick up, but if you look closely, when it comes together at the end, it's not in the middle. It's up here. It's sort of asymmetric. That's the clue. Cái van này chúng ta có thể phát hiện được van động mạch chủ hai mảnh trên mặt cắt này, nhưng mà nói chung là nó khó hơn. Mà nếu để ý kỹ thì chúng ta thấy rõ ràng cái van này nó đóng, nó không có gọi là không có, nó bị lệch, chứ nó không có giống như bình thường, nó bị lệch. So I mean, this is very hard to know for sure, but it's important because if you think there may be a bicuspid aortic valve sometimes is associated with coarctation of the aorta, which could be very bad to miss. So if you have any concern about the aortic valve, at least you should do an echocardiogram after birth to make sure there's no coart. That's even more important than checking the aortic valve. Khi mà chúng ta phát hiện được cái van động mạch chủ hai mảnh như thế này thì không phải là nhất thiết là nó luôn luôn có cái hẹp eo động mạch chủ, nhưng mà nếu chúng ta phát hiện được rồi thì cẩn thận nhất là sau khi sinh chúng ta phải làm cái siêu âm sau sinh để phát hiện là liệu cái đứa trẻ này nó có bị hẹp eo động mạch chủ hay không. So now we'll talk a little bit about pulmonary stenosis. Here's normal pulmonary valve on both sides is normal.
hai cái van này, động mạch phổi này đi bình thường, van này bình thường, van này bình thường. This is a normal short axis, normal pulmonary valve. Đây là bình thường, cái trục ngắn bình thường, đây cũng bình thường luôn. And normal. And this I think I showed you the 2D earlier. Cái này hình này chúng ta thấy trước rồi. And with color, of course, very turbulent stenosis, and the red is the regurgitation. Trên 2D chúng ta thấy van nó dày, mở nó kém, và qua đây chúng ta thấy cái dòng màu nó bị rối, bị xoáy như thế này và nó có hở. And then it's also important, if there is pulmonary stenosis, to look at the pulmonary arteries to make sure they're well formed. Here you can see the branching here, and here the branches. You can see in the middle frame the right, left, and then the ductus. Khi mà chúng ta phát hiện được cái hệ van động mạch phổi thì chúng ta phải khảo sát luôn cái được các nhánh của động mạch phổi. Ví dụ ở đây chúng ta thấy đây là động mạch phổi phải, động mạch phổi trái xuống này, và đây là ống động mạch. And on the right, we could see the trifurcation into the RPA, LPA, ductus. Và ở đây chúng ta thấy là chia ba, đây là cái động mạch phổi phải, động mạch phổi trái và cái ống động mạch ở đây. And these are subtle clues that we mentioned before. If there's pulmonary regurgitation, or if there's a very aneurysmal foramen deviating way into left atrium, those are clues for the possibility of pulmonary stenosis. Một số cái dấu hiệu gợi ý và gián tiếp khác chúng ta thấy, ví dụ như trên mặt cắt bốn buồng này chúng ta thấy cái vách liên nhĩ nó bị đẩy lệch qua bên trái thì có thể là do tăng áp lực của cái thất phải bên này. Now, if it's more severe stenosis, here you can see the core turbulence. Ở đây chúng ta thấy trường hợp là hẹp rất là nặng. Ở đây chúng ta thấy là có cái dòng màu bị rối ở đây. And with severe pulmonary stenosis, you'll have retrograde flow through the ductus. Trong trường hợp hẹp rất là nặng, dòng máu đi qua phổi rất là ít, do đó cái máu cho nuôi phổi nó phải được tưới bởi cái ống động mạch, và chính vì lý do đó chúng ta thấy cái dòng máu nó đi ngược từ cái động mạch chủ qua động mạch phổi. But with the now let's talk about very severe pulmonary stenosis or pulmonary atresia intact septum, when there's no VSD but there's very severe pulmonary stenosis, or actually pulmonary atresia, no flow across the valve. Cái đó là chúng ta nói về hẹp van động mạch phổi, chứ đó cái thể mà nặng hơn nữa đó là cái teo van động mạch phổi mà nó không có thông liên thất. Mà ở Việt Nam mình giống bữa trước nói, in Vietnam we use APSI like before. Someone asked you APSI, I guess. Pulmonary absence. Yeah. So here's just the pulmonary absence with intact ventricular septum, right? So no flow across the pulmonary valve. Ở đây chúng ta thấy cái van động mạch phổi nó hoàn toàn nó không mở luôn, nó teo van động mạch phổi và không có dòng máu đi qua. And this is just an old case I had showing the right ventricle is very hypertrophic. The tricuspid valve is not moving well, and then you come up and you see the pulmonary valve not moving at all. So here you can see no flow entrance. So sometimes you might think this is a right ventricle or tricuspid valve problem when it's actually pulmonary valve atresia. Ở đây chúng ta thấy rõ ràng là cái vách, ở đây chúng ta đi từ dưới lên đây, chúng ta thấy cái vách liên nhĩ nó bị lệch qua bên trái rất là rõ, rất là rõ. Và ở đây chúng ta thấy cái van ba lá này nó nhỏ, nó hẹp, và cái thất phải, cái lòng thất phải thì nhỏ mà nó dày, thành thì dày. Thì nếu chúng ta không để ý, chúng ta nghĩ cái này có thể là do bản thân của tổn thương của van ba lá, nhưng thực sự nó không phải. Nếu chúng ta quét lên cao nữa, chúng ta thấy đó là tổn thương của cái động mạch phổi, van động mạch phổi. So with this disease has a wide spectrum. In some cases, very benign prognosis can open up the pulmonary valve and do very well. Some have a very poor prognosis. And we want to evaluate the tricuspid valve very closely and the right ventricle very closely to help give an idea of the prognosis for each of these cases. Thì cái bệnh lý này chúng ta nói lại là cái teo van động mạch phổi và vách liên thất nguyên vẹn. Ở Việt Nam chúng ta hay nói theo cái tiếng Pháp đó là APSI đó. Thì cái bệnh lý này, APSI này nó sẽ tùy thuộc vào, nó là một phổ bệnh, và đôi khi nó rất là nhẹ nhàng và đôi khi nó rất là nặng nề. Thì nó sẽ tùy thuộc vào việc chúng ta đánh giá cái van ba lá nó có đủ lớn hay không, cái thất phải, cái lòng nó có đủ ba thành phần hay không, để mà sau này chúng ta sửa chữa.
I hope you can all see that the tricuspid valve is a little thick compared to the mitral valve. It's very thick and it doesn't open up normally. Ở đây chúng ta thấy là so với cái van hai lá bên này là mềm mại bên này thì cái van ba lá này rất là dày và nó mở ra không có hoàn toàn, nó cứng, có vẻ nó cứng. A lot of these babies have a lot of tricuspid regurgitation because of the pulmonary atresia. Bởi vì cái không có cái đường thoát ra khỏi thất phải do cái động mạch phổi nó bị hẹp và bị teo hoàn toàn, cho nên cái lượng máu đi vào rồi nó sẽ đi ngược ra đây, cho nên nó tạo nên cái hở van ba lá rất là nặng này. And we always need to look at the right ventricular size and function for babies with pulmonary atresia intact septum as well. Chúng ta sẽ khảo sát cái lòng của thất phải nó có đủ lớn hơn, ở đây rất là nhỏ, ở đây to hơn một xíu, và chúng ta coi thử cái chức năng co bóp của cái thất này như thế nào. Here again you can see the right ventricle small, but there is a right ventricle at the top, and here it's very small and hypertrophic, and here the pulmonary valve is not opening. Ở đây chúng ta thấy so với cái thất trái bên dưới thì thất phải nó rất là nhỏ. Còn ở đây chúng ta thấy rõ là cái thất phải nó rất là nhỏ và cái van động mạch phổi hoàn toàn nó không có mở ra. One major problem that these babies with pulmonary atresia intact septum sometimes have is that they have communications between the right ventricle and the coronary arteries. We call them R-rated coronary sinusoids. They can be connections from the right ventricle here. The coronary opens up and it drains into the right ventricle, and sometimes part of the coronary perfusion can be dependent upon the right ventricle, like in this case, or even in this case, if you have a stenosis, you need the right ventricle to pump blood to this part of the coronary. So this is, the coronary arteries can be very abnormal in babies with pulmonary atresia intact septum and can make the prognosis very guarded. Trong một số trường hợp rất là nặng á, thì cái giữa cái thất phải này và động mạch vành phải này, hoặc là một số trường hợp động mạch vành trái, nó có những cái thông nối mà chúng ta gọi đó là cái sinusoid đó, thông nối thất phải động mạch vành. Trong trường hợp này nó không có bị hẹp cái đoạn này thì có thể mạch máu nó từ động mạch phổi, động mạch chủ nó phải tưới cho toàn bộ cái hệ động mạch vành vào thất phải không sao. Nhưng trong trường hợp này ngược lại, chúng ta thấy ở chỗ này nó bị đứt đoạn này thì rõ ràng toàn bộ cái máu trong mạch vành ở cái vùng phía xa này nó phụ thuộc vào cái thất phải, nó phụ thuộc vào thất phải. Và trong trường hợp nếu chúng ta mở cái van động mạch phổi và làm giảm áp đó, thì cái vùng này nó sẽ bị thiếu máu và nó bị hoại tử. Hoặc là ngay chỗ này chúng ta thấy nó hẹp chỗ này, nó hẹp chỗ này đi thì ngay cả cái vùng này nó cũng sẽ phụ thuộc tới máu của thất phải. Chính cái thất phải nó là tưới máu cho mạch vành. These can be very difficult to see even after birth. We often typically need to do a cardiac catheterization to see these, but sometimes we can see them by echo. Here are some examples of sinusoids that look like VSDs. That's typical. They look unusual color flow in the region of the right ventricle. These are examples of coronary sinusoids. Đôi khi một số trường hợp chúng ta không phát hiện được cái sinusoid, mặc dù cái thông nối thất phải động mạch vành, cho nên chúng ta phải thông tin để mà thông tin thì thấy hết. Tuy nhiên trong rất nhiều trường hợp chúng ta có thể thấy được là cái thất phải và cái động mạch vành nó có những thông nối bất thường ở đây. Chúng ta thấy kiểu giống như là cái thông thất. So, more the same, more sinusoids. Ở đây chúng ta thấy có nhiều cái sinusoid đây, sinusoid đây. Here's one that I'm following now, has not been delivered yet. Đây là cái bệnh mà tôi đang theo dõi và chưa có sinh, đứa trẻ nó chưa sinh nha. But this blue is the aorta, and then this is the sinusoid, very big sinusoid. Cái đây là cái sinusoid. Chúng ta thấy cái mạch vành sinusoid vào đây. The atrial septum sometimes can be, if you have pulmonary atresia, the foraminal valley will be deviated well into the left atrium, and sometimes after birth we need to do a balloon atrial septostomy. Cái vách liên nhĩ chúng ta thấy bởi vì bên này nó tăng áp, bên này cho nên nó đẩy cái vách liên nhĩ nó lệch qua phía bên này rất là xa phía bên này, và đôi khi trong một số trường hợp ngay sau sinh chúng ta phải phá vách liên nhĩ. Okay, so enough with pulmonary atresia intact septum. Let's talk about co-rotation of the aorta. Bây giờ chúng ta sẽ nói qua cái hẹp eo động mạch chủ. So co-rotation of the aorta, or a narrowing at the isthmus, right where the ductus inserts, can be very challenging to pick up. Here's a case on the right of co-rotation.
right here using a sagittal image. Cái định nghĩa của cái hẹp eo động mạch chủ là cái chỗ hẹp lại của các eo động mạch chủ ngay chỗ này, ngay chỗ cái bám đổ vào của cái ống động mạch, cho nên đôi khi một số trường hợp rất là khó phát hiện. Thì đây là một trường hợp điển hình, chúng ta thấy rõ ràng đây là có động mạch chủ, hẹp eo động mạch chủ ngay chỗ này. So this is a paper that was published by my friend Ray Chang, pediatric cardiologist, back in 2008, looking at children born in California who died, and then the diagnosis of heart disease was made after they died from autopsies, and then they looked at all those diagnoses. What types of heart defects were presented mainly after death, and the top two diagnoses were hypoplastic left and coarctation. Thì đây là một cái nghiên cứu công bố vào cách đây khoảng 10 năm 2018 do bác sĩ Chang, là một bác sĩ là bạn của giáo sư. Thì ở đây người ta sẽ khảo sát tất cả những cái đứa trẻ nó bị chết vì bệnh tim, và người ta làm tử thiết và để xem lại qua thử cái bệnh lý nào mà gây nên tử vong nhiều nhất, thì người ta thấy là cái thiểu sản tim trái và cái hẹp eo động mạch chủ, mà hẹp eo động mạch chủ nó không được chẩn đoán. So I'm going to tell you some. See, I wish I could tell you the secret so you'll always pick up cohort, right? But I can't. But I can share with you some clues to how you can suspect coarctation, and if you suspect it, then after the baby's born, then you just have to make sure the baby's okay after the baby's born. Vì hôm qua có người hỏi là giáo sư là đưa ra một cái tiêu chuẩn nào để chẩn đoán là chắc chắn 100% là hẹp eo động mạch chủ hoặc là loại trừ hoàn toàn. Cho nên hôm nay giáo sư nói là tôi không đưa ra được một cái bí mật nào để cho chị biết là cái này thì chẩn đoán được, cái này không chẩn đoán được. Tuy nhiên ở đây chúng tôi chỉ giới thiệu vậy là một số cái gợi ý và cái phương thức phương thức tiếp cận của chúng ta, làm sao đó để chúng ta phát hiện được tất cả những cái ca đó, đừng có để bị sót. This is a paper, a meta-analysis that just came out last year, looking at clues for the detection of coarctation, and it found the small left heart, small mitral valve, small aortic valve, and the presence of a coarctation shelf or a small arc. So small left-sided structures are clues to the diagnosis of cohort. Thì đây là một cái nghiên cứu phân tích gộp mới nhất chúng ta thấy, thì người ta đưa ra khảo sát tất cả những cái trường hợp mà hẹp eo động mạch chủ, thì chúng ta đưa ra một số cái gợi ý. Thì rõ ràng là tất cả những cái cấu trúc, ví dụ như là phía bên trái nó càng nhỏ thì chúng ta sẽ thấy có cái tỷ lệ giữa thất phải thất trái, hoặc là chúng ta thấy động mạch phổi với lại động mạch chủ, và đặc biệt là chúng ta thấy được một cái G phía sau đó của cái nghe eo động mạch chủ. Thì đó là những cái dấu hiệu mà gợi ý nhất của cái trường hợp hẹp eo động mạch chủ chẩn đoán trước sinh. So I want to talk to you, give you some of the more easier clues to use for the diagnosis of or the detection of coarctation. Tôi sẽ nói với các anh chị là cái dấu hiệu nào mà dễ mà thấy nhất để mà chẩn đoán được, hoặc là để gợi ý cái trường hợp hẹp eo động mạch chủ. So bicuspid aortic valve or aortic stenosis. Hoặc thứ nhất là cái van động mạch chủ hai mảnh, hoặc là hẹp eo động mạch chủ, hẹp van động mạch chủ. Or a dilated coronary sinus with an LSVC, that's also a marker for coarctation. Một trường hợp khác đó là cái xoang vành đã giãn do tồn tại tĩnh mạch chủ trên trái, thì đây cũng có thể là một trong những dấu hiệu để gợi ý là có đôi khi tồn tại tĩnh mạch chủ trên trái nó sẽ đi kèm với là hẹp eo động mạch chủ. Now, the presence of a small aorta, you don't need to look at the isthmus is very important and the distal arch, but even the ascending aorta, which is easier to see, if that's small, that's a marker for coarctation too. Nếu chúng ta chẩn đoán hẹp eo động mạch chủ thì chúng ta phải nhìn vào cái eo, nhưng mà đôi khi chúng ta không nhìn được vào cái eo để mà thấy cái eo nó nhỏ hay là không. Thì đôi khi chúng ta chỉ nhìn vào cái động mạch chủ, thậm chí là mạch chủ lên thôi mà nó nhỏ, thì đó cũng là một cái gợi ý. Mitral stenosis or small mitral valve. Cái van hai lá nó nhỏ, hoặc là van hai lá, hẹp van hai lá. And then right heart disproportion. Và rõ ràng là cái tỷ lệ giữa tim trái và tim phải nó bất xứng. So this, I'll skip over this. We already talked about the LCC, the coronary sinus. Thứ nhất là chúng ta nói cái tồn tại tĩnh mạch chủ trên trái, hay là chúng ta thấy rồi. This is just showing you. Let's see. I showed you already this. This is just using the 3-vessel view. Ở đây là mặt cắt ba mạch máu. You could see
an extra vessel here, so an LSVC and an RSVC. Ở đây chúng ta thấy 3 mạch máu, nhưng ở đây chúng ta thấy 4 mạch máu. Là ở đây có một cái cấu trúc là khác này. Đây là cái tĩnh mạch chủ trinh phải và đây là cái tĩnh mạch chủ trinh trái. Nó có 4 mạch máu lần, chứ không phải 3. So we have a big PA, and just an extra vessel. And here's I showed you before. Hình này chúng ta đã thấy rồi. This is just talking about the importance of the ascending aorta in Sunny Chan and Nguyen's paper. Ở đây chúng ta nói về cái động mạch trụ lây, cái vai trò cái kích thước động mạch trụ lây nó nhỏ thì nó cũng gợi ý đi hệ động mạch trụ. And then the Greg DeVore and our group has been looking at using speckle tracking to look at the 4-chamber view a little bit more closely. Is it not just right heart distortion, not just a small left ventricle or small left heart? Can we see things with speckle tracking that will help with the detection of coarctation is the question. Cái nhóm nghiên cứu của tôi là gồm cái giáo sư DeVore và nhóm của tôi thì chúng ta sử dụng một cái kỹ thuật mới, đó là speckle tracking, để mà coi thử cái cách co bóp, cách giãn nở của cái tim này như thế nào, thì để coi thử nó có giúp chẩn đoán cái hẹp eo động mạch chủ hay không. Tuy nhiên cái câu trả lời là nó vẫn còn rất là chưa có kết luận được. So the fact is that this says a lot of times you don't know, people don't know what they want until you show it to them, and that's because I think there's a way to look at the heart that's going to be speckle tracking can help with this software that Dr. DeVore has put together, can help see the heart in ways we haven't seen it before. Đây là câu nói của Steve Jobs. Thì chúng ta biết là rất là nhiều người họ không biết mà họ làm cái gì, họ biết họ muốn và là làm cái gì. Thì tới cái lúc mà chúng ta cho họ biết là họ muốn làm cái gì thì lúc đó họ mới biết. Thì cái cách chúng tôi làm như vậy chứ là chúng tôi sẽ khảo sát. Chúng ta chưa biết làm gì hết, nhưng chúng ta khảo sát thử, dùng speckle tracking để khảo sát thử cái việc co bóp và là những cái cấu trúc của cái hai vùng thấp này nó như thế nào. Đó là cái nghiên cứu. So here you could see the heart, how the heart looks like in a normal. This is the left ventricle, how it squeezes together. The septum comes in towards the left ventricle on the left side, but the right ventricle is different. And the same thing here, we can see how each speckle moves during systole and diastole. Đây là cái hình bình thường, chúng ta thấy rõ ràng là cái thất trái thì khi mà nó co bóp thì nó hướng tâm rất là rõ, toàn bộ nó hướng tâm. Còn cái thất phải thì nó khác. Ở đây nó lệch qua phía thất trái và bên này thì nó vào tâm, cho nên hai cái thất này nó khác nhau. Và trong cái trường hợp bình thường rõ ràng từng cái điểm đó mà ta gọi là cái speckle đó, từng cái điểm đó thì rõ ràng chúng ta nhìn thấy cái cách mà nó co bóp giống như là cái hình minh họa phía bên này. And here's just showing an example of the normal up here. Đây là bình thường. And then coarctation, looking at the left ventricle, look how abnormal the septal movement is in the left ventricle. Chúng ta thấy để so sánh, ở trên này là bình thường, nó co vào tâm của thất trái, còn ở trong cái hệ động mạch chủ thì nó không có đồng hướng nữa, không có hướng tâm nữa, mà là nó vào, còn cái phía kia thì nó lại lệch. Cái này cũng vậy. Now this will not, he's presenting, Dr. DeVore is presenting this work at ISWAG in Singapore, but this is not going to substitute for everything we're talking about in terms of good image quality, angle of acquisition, seeing things very well. This will just be an adjunct. It may be helpful in terms of increasing our ability to detect coarctation. Cái nghiên cứu này sẽ được giáo sư DeVore trình bày ở Singapore. Tuy nhiên, cái đây là một cái nghiên cứu và đây cũng chỉ là một cái phương cách để chúng ta tiếp cận thôi, chứ nó không hề thay thế được cho những cái bước tiếp cận mà chúng ta đã nói trước đây. Tức là chúng ta phải có được hình ảnh tốt, chúng ta phải có được cái dòng, hoặc là chúng ta khảo sát được cái cấu trúc một cách cẩn thận. So now let's move to tetralogy of Fallot. Bây giờ chúng ta chuyển qua một bệnh lý thường gặp nhất, đó là cái tứ chứng Fallot. Remember I mentioned that when the coronal septum goes posteriorly, it causes subaortic stenosis. When it goes anteriorly, it causes tetralogy of Fallot. Chúng ta tưởng tượng đây là cái tim ở phía sau, đây là phía trước. Thì khi nãy á, cái vách nón này hồi nãy nó lệch ra phía sau này, nó sẽ gây hẹp cái van động mạch chủ trước đây. Còn ở trong trường hợp tứ chứng Fallot thì cái vách nón này nó lệch ra trước, cho nên nó sẽ gây hẹp van động mạch phổi. And here you can see with the proper angle and good image quality, you can see the overriding aortic valve.
Đây là cái mặt cắt tốt thì chúng ta thấy rõ ràng đây là động mạch chủ, đây là cái vách liên thất và cái động mạch chủ nó cưỡi ngựa trên vách liên thất. And you can also see the mitral aortic continuity. Và ở đây chúng ta thấy cái van hai lá và cái van động mạch chủ này nó liên tục với nhau. So this, we showed you before here, we could see the aortic override in the case of tetralogy. Again, you want to be relatively perpendicular to the septum to see this. Để mà khảo sát, để chẩn đoán cái động mạch chủ cưỡi ngựa thì chúng ta phải sử dụng cái mặt cắt này để mà chúng ta thấy được rõ ràng là động mạch chủ nó cưỡi ngựa bao nhiêu. Here's then you can see the conal septum right here. This is the conal septum. It's anteriorly deviated into the right ventricular outflow tract rather than connected over here, so it's causing the subpulmonary obstruction. Đây là câu trả lời rất là tốt cho bác sĩ Loan. Nếu như cái vách này, đây cái vách nóng này thì thông thường là nó sẽ quay xuống đây, phải không? Còn bây giờ á, cái vách nóng này nó bị lệch ra phía trước. Chính vì cái vách nóng lệch ra trước là đặc điểm của tứ chứng Fallot. Là đây, vách nóng nó lệch ra phía trước đây. And again, just remember, this is not the way to evaluate. Đây không phải là cái mặt cắt để chúng ta đánh giá cái động mạch chủ cưỡi ngựa. You need to be perpendicular. Chúng ta cần phải có vuông góc, cái tia nó vuông góc với cái vách liên thất. And once we make a diagnosis of tetralogy, we want to look at the size of the pulmonary arteries because that's a lot of time it contributes significantly to the prognosis. Trong trường hợp tứ chứng Fallot thì cái việc xác định được cái kích thước của động mạch phổi trái, động mạch phổi phải là nó rất quan trọng, bởi vì nó góp phần rất là quan trọng vào cái tiên lượng của tứ chứng Fallot sau này. And we also, of course, want to look at the direction of the ductus. Some babies with tetralogy Fallot are pink and do not require prostaglandin and can go home without surgery initially, and others are blue, seeing retrograde flow prenatal in the ductus suggests this is a baby who's going to be blue and is going to need some intervention before they go home. Trong trường hợp của tứ chứng Fallot thì chúng ta cũng phải đánh giá cái dòng máu đi qua cái ống động mạch, bởi vì nếu như cái dòng máu đi qua ống động mạch là bình thường, đi từ động mạch phổi qua động mạch chủ thì khả năng đứa trẻ này sinh ra có thể là bình thường, nó không cần phải là cấp cứu, sau đó chúng ta sẽ giải quyết sau. Tuy nhiên nếu như mà nó do hẹp cái van động mạch phổi quá nhiều, dòng máu nó không đủ, qua van động mạch phổi không đủ thì nó tưới máu ngược dòng, thì trường hợp đó sẽ là trường hợp phải phụ thuộc ống động mạch, phải cấp cứu khác. And a lot of babies with tetralogy will have right aortic arch. So here's, we could see on the left the ductus, ductal arch. Actually, it goes ductus, ductus, trachea, and arch. So this is, or you can look at the three vessel view. So this is a right aortic arch here, and this is a right aortic arch here. So the aorta coming up and goes to the right of the trachea. Chúng ta thấy đây là cái giá trị của cái việc quét của giáo sư đây. Chúng ta quét từ cái động mạch, ống động mạch, cung của ống động mạch thì chúng ta quét qua bên phải. Thì chúng ta quét qua thì nó không gặp ngay cái động mạch chủ mà nó gặp ngay cái khí quản đây. Rồi sau cái khí quản nó mới tới động mạch chủ, thì chứng tỏ là cái cung động mạch chủ nó nằm phía bên kia, tức là nằm phía bên phải của cái khí quản, do đó nó là cung động mạch chủ bên phải. Với mặt cắt 3 buồng chúng ta thấy không thấy chữ V bình thường nữa mà chúng ta thấy chữ U, hai động mạch chủ nó lên đây và nó chạy qua phía bên này là khí quản đây, nó chạy qua phía bên phải, do đó là quay động mạch chủ nằm phía bên phải. And this is just it's not with tetralogy, but I'm just showing the difference with the right arch, right arch, ductal arch, aortic arch, and then the trachea there. So ductal arch, aortic arch, trachea. It just shows that the ductal arch and aortic arch are both on the left, and then you have the trachea. It's just another way to show. Đây là cái hình ảnh không phải là tứ chứng Fallot, nhưng mà giáo sư chỉ điểm minh họa là chúng ta thấy là cái cung ống động mạch, rồi nó tiếp theo động mạch chủ, sau đó nó mới tới cái khí quản. Cho nên cả hai cái cấu trúc là ống động mạch và cái cung động mạch chủ đều nằm phía bên trái. Đây là cái trường hợp quay động mạch chủ bên trái. And another clue to diagnosis of tetralogy is that the aortic arch, the isthmus, is much bigger than it normally is, and that's because you have less flow across the pulmonary valve, the right ventricular outflow tract, so you have less flow through the ductus, so you have more flow through the aorta, so the aortic arch is going to look plumper and bigger than the normal fetus. Một cái dấu hiệu của tứ chứng Fallot nữa là cái eo động mạch chủ này nó khá là lớn. Cái lý do là vì sao? Bởi vì cái lượng máu lên qua van động mạch phổi rất là ít, nó qua thông liên thất để nó vào động mạch chủ. Do đó cái lượng máu vào động mạch chủ nhận nhiều, cho nên ở đây cái eo nó sẽ lớn hơn so với bình thường.
So there's some cases with tetralogy of flow, the pulmonary valve is completely atretic. It's severe pulmonary stenosis, there's pulmonary atresia called tetralogy of flow with pulmonary atresia. Some cases, the pulmonary blood flow in that case can come from the ductus, but in other cases there could be no ductus and just aortopulmonary collaterals. These are blood vessels that come off the aorta, these red vessels. These are aortopulmonary collaterals that we can see in cases of tetralogy of flow pulmonary atresia with very small pulmonary arteries. Trong bệnh tứ chứng pha lô thì dù nó có hẹp van động mạch phổi nhưng mà vẫn có dòng máu đi ngang qua. Nhưng mà có thể nặng hơn nữa, chúng ta gọi là tứ chứng pha lô mà có tay van động mạch phổi hoàn toàn á, thì vì không có dòng máu đi qua van động mạch phổi, do đó cái dòng máu nó phải tưới bởi cái ống động mạch. Nhưng mà trong một số trường hợp thì ống động mạch nó nhỏ hoặc nó không có, thì để tưới máu phổi nó phải dùng cái tuần hoàn bằng hệ mà có từ trước đó nó mà không teo đi, nó giữ lại. Và ở đây chúng ta thấy rất nhiều cái tuần hoàn bằng hệ từ cái động mạch chủ, nó đi thẳng từ động mạch chủ này, nó đi vào trong cái du mô phổi. Another type of tetralogy flow is tetralogy flow with absent pulmonary valve. In this case, you have tetralogy, but you can have airway disease because the pulmonary arteries are quite dilated because you have no good pulmonary, you have pulmonary stenosis and pulmonary regurgitation. Chúng ta thấy trong một cái thể đặc biệt nữa của tứ chứng pha lô là tứ chứng pha lô với lại không có hoặc là thiểu sản cái mô van động mạch phổi. Thì ở đây chúng ta vẫn có cái hẹp van động mạch phổi và chính vì vậy nó cái luồng máu đi ngang qua, nhưng mà vì không có mô van cho nên nó lại gây hở van động mạch phổi, do đó vừa hẹp vừa hở. Và ở đây chúng ta thấy cái giãn lớn của thân động mạch phổi và nhánh động mạch phổi, và thường nó sẽ gây nên cái bệnh lý của chèn ép cái đường thở. So here's just an example. Absent pulmonary valve. There really is a valve. It's just very dysplastic right here. And the pulmonary arteries are very big and dilated like Mickey Mouse ears because there's a jet of flow. There's no ductus. Usually there's no ductus arteriosus. So there's pulmonary stenosis, pulmonary regurgitation. Ở đây chúng ta thấy một cái trường hợp rất là đặc biệt của cái van đây, đó, van động mạch phổi này, nó không có cái mô van. Và rõ ràng ở đây chúng ta thấy cái động mạch phổi nó giãn rất là lớn, nó giãn hơn rất là nhiều. So those are just some of the types of tetralogy of flow that become progressive, more complicated, and the prognosis can be quite guarded. Especially, probably one of the worst is tetralogy of flow, pulmonary atresia with aortopulmonary collaterals. Thì cái tứ chứng pha lô đó nó có thể là thể nhẹ hoặc là có thể nó thể rất là nặng, đặc biệt là trong trường hợp mà tứ chứng pha lô mà nó không có cái van động mạch phổi, tức là tay van động mạch phổi hoàn toàn, và lượng máu phổi nó được cung cấp bởi cái tuần hoàn bằng hệ đi trực tiếp từ cái động mạch chủ, đó là cái thể nặng nhất. So just briefly touching upon double outlet right ventricle. Chúng ta sẽ nói sơ qua về cái thấp phải hay đường thoát. Double outlet right ventricle can have different types of physiology based upon the anatomy, the VSD, and other associated features. Where is the VSD? How big is it? Is there pulmonary stenosis or not? It can be very different kinds of presentation and very different types of prognosis. Cái thấp phải đường thoát này nó thể tùy thuộc vào cái kích thước của cái lỗ thông thiên thất, nó tùy thuộc vào cái vị trí của thông thiên thất. Vị trí thông thiên thất nó nằm ở đâu, dưới động mạch phổi, dưới động mạch chủ, cái có hẹp phổi hay không hẹp phổi, thì tùy vào sự kết hợp của tất cả những cái tổn thương này mà cái sinh lý, chúng ta nói sinh lý của cái đường thoát, của thấp phải đường thoát, nó có thể là sinh lý của nó giống như là thông thiên thất, chỉ đơn thuần là thông thiên thất, hoặc là nó giống như tứ chứng pha lô, hoặc là nó giống với cái chuyển vị động mạch, hoặc là nó giống với cái tim bẩm thất. Thì tùy vào những cái kết hợp đó mà cái sinh lý của thấp phải đường thoát này nó khác nhau rất là nhiều. So here's just a couple of examples of this. We're just seeing one outflow here, but this is this on the right. You can see that both outlets off of the right ventricle. 1, 2. And I think we may have seen it earlier this morning when we were scanning. So it's very variable type of disease depending upon the details of the VSD and the outflows. Nhắc lại một lần nữa này, cái sinh lý là rất là khác biệt, nó tùy thuộc vào cái lỗ thông thiên thất, vị trí của nó cũng như tương quan của cái động mạch nữa. Thì ở đây chúng ta thấy trên mặt cắt này chúng ta thấy rõ ràng là hình như là chỉ có một cái động mạch thôi,
Tuy nhiên cũng cái bệnh nhân đó ta quét qua một mặt khác thì chúng ta thấy là có hai động mạch đây và động mạch đây. So let's to bore, then I have some unknowns if we have some time. Let's talk about truncus arteriosus. Cái phần nữa là chúng ta nói về cái thân chung động mạch. Most cases of truncus have a single grade artery. They all have a single grade artery, single semilunar valve that gives off the aorta and the pulmonary arteries and the coronary circulation. Và cái động mạch, thân chung động mạch thì chúng ta thấy là nó sẽ có một cái van của thân chung động mạch và nó có một cái động mạch chung, và sau đó nó sẽ chia nhánh ra động mạch chủ và động mạch phổi, và cái động mạch vành nó sẽ xuất phát từ cái thân động mạch này. Often you need to sweep to be able to see all the anatomy. For instance, here you can see, here's the aorta, the truncal arch giving off the aorta, and then here giving off the pulmonary artery. Same thing over here, the truncal root giving off the pulmonary arteries, and then the aorta. Ở đây chúng ta thấy chúng ta phải quét để chúng ta thấy là rõ ràng là từ cái thân chung này, cái van thân chung và thân chung nó lên cái động mạch chủ. Ở đây chúng ta thấy động mạch chủ nó ra cái nhánh động mạch phổi, và ở đây nó ra cái nhánh động mạch phổi. Tương tự bên này cũng vậy, chúng ta quét thì mặt khác chúng ta thấy. Now both truncus arteriosus and tetralogy of flow, of course, can be associated with DeGeorge syndrome. Thì cả cái thân chung động mạch hoặc là cái tứ chứng Fallot nó đều có khả năng là có nguy cơ đi kèm với cái hội chứng DeGeorge. So here's some more views of truncus arteriosus. Here you can see on the left the truncal root giving off the pulmonary artery, and here on the right you can see the same thing but with color. Notice the flow into the pulmonary artery is blue because it's coming from the truncal root away. Ở đây chúng ta thấy cái hình bên này không có màu, chúng ta thấy là cái van là thân chung nó ra động mạch chủ và ra đây là động mạch phổi. Ở đây chúng ta thấy mạch máu đi lên từ thấp và sau đó nó chạy xuống cái động mạch phổi, cho nên nó có màu xanh như thế này. So the truncus arteriosus, typically the truncal valve is thickened and abnormal. It often has regurgitation, and the prognosis of truncus arteriosus is commonly very dependent upon how badly affected is the truncal valve. Thì cái van của thân chung động mạch này đó thường gặp nhất là nó sẽ dày và đôi khi nó sẽ bị hở, và cái tiên lượng sau này của cái đứa trẻ mà bị thân chung động mạch nó phụ thuộc rất nhiều vào cái cấu trúc như chức năng của cái van thân chung này, bởi vì cái này nó sẽ là cái van của động mạch chủ tương lai. So here's a case of the 33 weeks. You can see the truncal valve regurgitation and stenosis, and here's the truncal valve itself. Ở đây chúng ta thấy đây là một đứa trẻ khoảng 33 tuần, chúng ta thấy đây là cái van của nó di động rất là kém ở đây. Nếu bỏ màu vào chúng ta thấy nó vừa hẹp mà nó vừa hở nữa. These babies with truncus, even in utero with truncus arteriosus, are at risk for hydrops and heart failure. Here's you can see some tricuspid regurgitation. Và ngay cả trong cái đời sống bào thai thì với cái mức độ hở van thân chung này nó rất nặng như vậy thì khả năng mà có thể suy tim để gây phù thai là rất cao. Here's again the truncal regurgitation, and you can see, and here's the truncal valve, very abnormal valve. When you think about it, with truncus arteriosus, there's only one way out. There's no pulmonary artery and aorta. It has to go across. The only way out is across this valve. If the valve is very thickened and stenotic, or the ventricle is going to have to work very hard, and it takes a lot of energy and oxygen. Plus, if you have regurgitation, that takes flow away from the coronary artery. So these babies are at risk for coronary insufficiency, myocardial infarction, and that. If you look closely at the ventricular function, you can see that the ventricular function is getting worse over. I started at 33 weeks, now at 36 weeks. Chúng ta thấy đây là cái 33 tuần, đây là 36 tuần. Chúng ta thấy bởi vì trong cái thân chung động mạch thì chỉ có một đường ra duy nhất là cái van thân chung này, nó đi vào nó bơm máu cho cả động mạch chủ và động mạch phổi, thì đây là cái phần duy nhất. Do đó chúng ta thấy nếu như nó vừa hẹp thì rõ ràng là cái thất này nó phải co bóp rất là nhiều, nó sử dụng rất là nhiều oxy, nó làm dày lên. Thứ hai nữa, nếu nó hở thì trong thời kỳ tâm trương cái tưới máu vành nó rất là kém, do đó cái sử dụng oxy, cái nhu cầu sử dụng oxy thì tăng cao mà tưới máu vành là kém, cho nên dần dần
Ở đây sau 3 tuần chúng ta thấy ở đây là cái chức năng tâm thu tâm trương của cái thất này rất là kém. So this is just showing a summary showing that the aortic valve or truncal valve in truncus arteriosus is thickened with a lot of regurgitation, whereas the do not have MAPCAs, whereas these MAPCAs, the aortic pulmonary collaterals we see with tetralogy of flow pulmonary atresia, but we do not see with truncus. Có một số trường hợp như là hôm qua bác sĩ Viên có hỏi là cái thân trung động mạch với lại cái teo van mạch phổi mà có thông minh thấp ấy, tức là tứ chứng pha lô với lại teo van mạch phổi. Thì đây là một số các bạn so sánh, ví dụ như cái van thì bên này là van động mạch chủ thì bình thường, bên này là dày và hở. Bên cái nhánh của động mạch phổi thì nó thể được tưới máu ngược chiều, còn cái này là không có tưới máu ngược chiều đi bình thường. Có thể có cái tuần hoàn bằng hệ, còn cái này thì không. That's just so. The remaining minutes, just let's look at transposition. Very important. You are okay. Trong thời gian sau chúng ta sẽ nói về cái chuyển vị đại động mạch mà tiếp D, tức là cái chuyển vị đại động mạch thông thường chúng ta nói đó. So I think with detransposition, the definition of this is the left atrium to the left ventricle. So that's normal. That's what we call AB alignment. I think maybe we'll skip this part. It's too complicated. And just I would say that with detransposition, the left atrium comes to the left ventricle, the right atrium to the right ventricle, but then the left ventricle gives off the pulmonary artery, the right ventricle gives off the aorta. Cái này giáo sư giải thích một xíu, bởi vì nó sẽ có cái chữ D với là nó sẽ phức tạp hơn xíu. Thì D tức là cái quay khi mà tim nó quay bình thường, cái thất nó uốn bình thường trong thời kỳ bào thai, cho nên chúng ta sẽ thấy là cái nhĩ trái nó sẽ vào thất trái bình thường, cái nhĩ phải nó vào nhĩ thất phải bình thường. Chỉ có khác là từ cái thất trái nó sẽ cho ra cái động mạch phổi, còn từ thất phải nó cho ra động mạch chủ. Nó chỉ chuyển một lần ở đây thôi, còn sau này giáo sư sẽ giải thích thêm, có thể là cái bệnh lý nó khác, nó chuyển 2 lần. Okay. So about 3 out of 10,000 like births. It's as we know, you can see it in the context of heterotaxy. About 50% of cases of detransposition have VSDs. Can be associated with pulmonary aortic stenosis, can be associated with restricted PFO or constricted ductus. There can be coronary anomalies, but it's usually not associated with extracardiac structural or chromosomal abnormalities. Đây là một số giới thiệu sơ qua về cái chuyển vị đại động mạch. Thì nó sẽ gặp khoảng 3 trên 10.000 lần sinh sống. Thì đây là một cái bệnh lý, nó có thể nằm trong cái bối cảnh của cái tim bẩm sinh phức tạp hoặc là hội chứng đồng phân. 50% trường hợp thì nó sẽ có đi kèm với thông liên thất, và có thể nó sẽ có hẹp van động mạch phổi hoặc là hẹp van động mạch chủ. Cái quan trọng ở đây là nó có thể có cái lỗ bào dục nó hạn chế, hoặc là cái ống động mạch nó bị co thắt, và có thể kèm theo bất thường về cái mạch vành. Tuy nhiên thường thì nó không có đi kèm với những cái bất thường ở cấu trúc bên ngoài tim, hoặc là nó không có đi kèm với lại cái bất thường về nhiễm sắc thể. So transposition can be a tough diagnosis, but it's important to make because it has serious implications and it's a common disease. But some of the best views, like these views, are not routine views. But here you can see they're coming out in parallel, RV to the aorta, LV to the pulmonary artery, and the same thing here in parallel. But these are very good views to make the diagnosis, but they're not something that we do routinely. Với những mặt cắt thông thường mà mặt cắt cơ bản mà chúng ta đã giới thiệu trước thì nó sẽ không có mặt cắt, sẽ không có bao gồm mặt cắt này. Tuy nhiên đây là cái mặt cắt chúng ta ít sử dụng trên lâm sàng, nhưng nó lại rất là tốt cho việc cái khảo sát của chuyển vị động mạch, bởi vì chúng ta thấy hai cái động mạch nó song song với nhau, nó không bắt chéo. Thì đây là cái mặt cắt thường ít sử dụng nhưng mà nó là quan trọng. So the left ventricular outflow tract is not enough. Here's normal on the left. You can see the left ventricular outflow tract. Ở đây là cái hình bình thường. Yeah. And on the right, you can start to see it looks normal. If you just look at the beginning part of the left ventricular outflow tract, it looks normal. Nếu như chúng ta chỉ nhìn cái đoạn đầu thôi, ở đây thôi, từ đây tới cái chỗ này thôi, chúng ta thấy nó bình thường. And then
crossing is also not good enough, especially if this is a bad angle, of course. But even a good angle, here's the transposition, but it looks like there may be crossing. So thì trên cái mặt cắt này thì rõ ràng mặt cắt này nó không có phải là mặt cắt để chúng ta coi là cái hai đại động mạch nó bắt chéo hay là song song. Ngay cả khi mà chúng ta có mặt cắt đúng là tốt để mà khảo sát hai động mạch đó, thì đôi khi chúng ta vẫn khó để mà nói là hai cái động mạch này bắt chéo hay không, bởi vì chúng ta thấy có vẻ giống như là nó bắt chéo. So that shows the importance of doing a sweep. I think the sweep is so important in picking up transposition. Here on the left is normal. You can follow the aorta, and you can follow the crossing of the pulmonary artery. On the right, you follow the aorta, but then it's not the aorta because look, it goes straight down and bifurcates. Chính vì vậy mà một lần nữa giáo sư nhắc lại cái việc mà chúng ta quét từ cái cấu trúc này lên cấu trúc kia, từ tầng này lên tầng kia là rất là quan trọng. Ví dụ như ở đây chúng ta quét từ cái mặt cắt 4 buồng chúng ta lên đường thoát, và ở đây chúng ta thấy rõ ràng là cái động mạch chủ, động mạch phổi nó bắt chéo nhau bình thường. Còn ở đây chúng ta quét lên đây, tự nhiên chúng ta thấy cái động mạch phổi đấy, cái động mạch này lại ra động mạch chủ nhưng không phải, nó là động mạch phổi nó xuống đây và bên kia nó chạy xuống song song. Thì đó là cái chuyển vị động mạch, cho nên cái việc quét nó rất là quan trọng. So here you can see the importance of the bifurcation. Here is normal on the left, but on the right, as I showed you, the left ventricular tract gives off a vessel that goes posteriorly and bifurcates. Cái việc xác định cái cấu trúc động mạch nào từ tim đi ra nó có chia đôi rất là quan trọng. Thì nếu như ở đây chúng ta thấy cái động mạch từ cái thất trái nó ra nó không có chia đôi gì hết, thì đó là bình thường, nó là động mạch chủ. Còn ở đây chúng ta thấy từ cái động mạch từ thất trái nó đi ra, tự nhiên nó có chia đôi ra đây đó, thì đó là cái trường hợp của động mạch phổi. Cho nên cái động mạch phổi nó xuất phát từ thất trái thì nghĩa là cái động mạch còn lại nó xuất phát từ thất phải, đó là chuyển vị đại động mạch. So it's hard to know which babies with transposition will need a balloon atrial septostomy, but here's a patient with transposition, and here's the atrial septum. But some of these babies do, this is a balloon atrial septostomy, putting the balloon across and pulling it in a case of transposition. It's just important to know when we have a baby with transposition, unless there's a very big VSD, these babies need to be delivered at a place where we can do an emergent balloon atrial septostomy. Trong cái siêu âm trì sản thì cái quan trọng nhất nếu mà chúng ta chẩn đoán được cái chuyển vị đại động mạch thì chúng ta phải nói là cái bệnh nhân này, đứa trẻ này sinh ra có cần phải phá vách liên nhĩ hay không. Nó cũng khó nói, nhưng mà ở đây chúng ta thấy rõ ràng cái vách liên nhĩ này, cái chỗ này nó tương đối là nhỏ nhưng khả năng sẽ bị cái trộn máu sau sinh nó rất là kém. Do đó có thể sau đó chúng ta sẽ đưa một cái đi vào tĩnh mạch, đưa một cái bóng đi qua cái vách liên nhĩ này và bơm bên phía bên đây bên phải, bơm bóng lên và chúng ta kéo giật lại thiệt mạnh, nó làm rách cái vách liên nhĩ ra để máu nó trộn vào tầng nhĩ tốt. So the last diagnosis is L transposition, much less common than these transposition. The difference is with L transposition there's two abnormalities. With D transposition there's one. With LTGA, the left atrium connects with the right ventricle, which connects to the aorta, so two abnormals. And the left atrium, the right atrium connects to the left ventricle to the pulmonary artery, so two sets of abnormalities with L transposition. Thì hồi nãy chúng ta nói về cái đi chuyển vị đại động mạch theo kiểu đi, tức là cái tim trong bào thai nó quay theo bên phải. Còn bây giờ chúng ta nói chuyển vị đại động mạch quay theo kiểu L, tức là trong tim nó quay theo bên trái. Thì vì cái thất này nó quay bên trái cho nên rõ ràng là cái nhĩ trái nó không nối với thất trái nữa mà nó nối với thất phải là một lần. Cái nhĩ phải nó nối với lại thất trái, đó là thứ nhất là cái khớp này một lần chuyển. Thứ hai nữa là cái động mạch phổi phải. Hello. Okay, great. Welcome back. So, thank you for staying with us. We have two more talks. One talk on we talked so much about structural heart disease. Now we'll talk a little bit about fetal arrhythmias, how to diagnose them, mainly how to diagnose them, and then a little bit about management. Then we'll talk about 3D fetal cardiac imaging. Đây, chúng ta đã nói rất là nhiều về cấu trúc rồi, thì bây giờ chúng ta sẽ còn hai cái bài nữa. Cái bài này chúng ta tập trung vào chủ yếu là để chẩn đoán cái rối loạn nhịp, và chúng ta nói sơ qua về cái xử trí rối loạn nhịp ở bào thai
Và cái bài cuối cùng đó là cái bài về siêu âm tim 3D, siêu âm tim bào thai 3D. So fetal arrhythmias, people have been diagnosing fetal arrhythmias. This is a paper from Dr. Lindsay Allen back in 1983, a long time ago, using M-mode. Chúng ta thấy đây là cái bài báo nó rất là xa xưa vào năm 1983. Thì chúng ta đây là bác sĩ Anderson để sử dụng cái M1 để chẩn đoán rối loạn nhịp tim. Now, 35 years later, we're still using M-mode, and it still sometimes looks like this. Và 35 năm sau, cái bài báo đó thì chúng ta vẫn tiếp tục sử dụng M1 và đôi khi nó sẽ là như thế này, hình ảnh nó rất. It's still a very difficult modality sometimes to use because you need to have the image to be so good and to be the perfect angle. Cái điều khó là bởi vì sao? Thứ nhất chúng ta phải có được hình ảnh 2D rất là tốt, và thứ hai nữa là chúng ta phải có được cái góc độ để mà đưa con trỏ vào tốt để mà chúng ta mới có thể có được cái M1 dưới này để chẩn đoán. So we need to come up with better ways to evaluate fluid arrhythmias. With 3D, 4D now, it's possible to keep the heart in the same position, but then you can steer the M mode, so that makes it a little bit easier. Thì với cái sự phát triển của công nghệ siêu âm tim thì chúng ta có thể sử dụng 4D, 3D hoặc là 4D. Thì chúng ta chỉ cần đứng ở một vị trí thôi, và chúng ta có thể lấy một cái khối tim đó, sau đó chúng ta sẽ xoay cái con trỏ như là theo vị trí khác nhau, thì lúc đó chúng ta đi tìm vào vị trí thích hợp nhất để mà chẩn đoán rối loạn nhịp. But it's still I find that it's still very challenging sometimes to see everything you want with M mode. But what I found is useful is you add color. Many machines will let you put color on top of the M mode, and that I think can make things easier. Tuy nhiên mà nếu chúng ta chỉ dùng cái 4D nữa mà chúng ta chỉ sử dụng cái M1 thì đôi khi bản thân tôi cũng thấy rất là khó. Tuy nhiên chúng tôi có một cái ý kiến là đôi khi chúng ta sử dụng được M1 và trên M1 đó chúng ta sử dụng cái Doppler màu nữa thì đôi khi cũng sẽ rất là hữu ích. So this is the inflow, outflow, inflow, outflow, inflow, outflow, inflow, outflow sinus rhythm. Ở đây chúng ta thấy cái đường vào, máu đi vào qua van di thất, và đường ra, máu đi ra, vào ra như thế này. Thì chúng ta thấy đây là có thể là nhịp xoang. And now if you look at these M modes, even from the back of the room, you can see this is blocked premature atrial contractions. Inflow, outflow, inflow, outflow, inflow, blocked. Inflow, outflow, inflow. Same thing here. Inflow, outflow, inflow, block. And even from the back of the room, you can see with color, it makes it easier to read M mode. Rõ ràng là với cái màu sắc thì chúng ta dễ nhìn nhận hơn, ngay cả với các chị mà ngồi ở phía sau của hội trường này, chúng ta vẫn thấy rất rõ là màu đỏ, màu xanh, màu xanh đều nhau màu đỏ, tự nhiên bắt nó là màu đỏ, màu xanh. Thì ở đây có thể là bị block ở một cái chỗ này. So, or sometimes I use, as we did yesterday in some patients, you can use M mode to look without color necessarily, just to look at the atrium or the ventricle. You don't have to be looking at both at the same time always. Giống như ngày hôm qua tôi trình diễn ở bệnh viện Từ Dũ thì đôi khi trong một số trường hợp tôi chỉ khảo sát riêng, dùng M1 khảo sát riêng cái nhĩ, rồi sau đó chúng ta là khảo sát riêng cái thấp, chứ không bắt buộc là phải, đôi khi chúng ta không có thể làm hai cái một lượt. But I'm going to tell you some other ways to diagnose the arrhythmias. Another way is using pulse Doppler. Và đôi khi chúng ta sẽ sử dụng cái Doppler xung. So we have the cursor cross the mitral valve and across the aorta and open up the gate really big. Và ở đây chúng ta thấy cái chúng ta đặt cái con trỏ vào cái chỗ đường vào của van hai lá và đường ra của van động mạch chủ, và chúng ta mở rộng cái cửa sổ ra để chúng ta bắt cả hai cái dòng luôn. So then you can see above the line inflow, the passive filling, and then the atrial kick, biphasic, and then the outflow, inflow, outflow. Như vậy đây là cái đường cơ bản, thì trên cái đường cơ bản thì chúng ta biết đây là cái sóng A của van đường vào của van hai lá, sóng A, sóng A, và đây là sóng ra, sóng V của cái dòng máu đi qua van động mạch chủ, nó đều nhau như thế này. You don't have to look at LV inflow, outflow. That's my preference for Doppler, but this is from Dr. Yasukochi in Japan. He likes the SVC AO. It's another way to look at an atrial arrhythmia using Doppler.
Có thể chúng ta không sử dụng ở cái van hai lá động mạch chủ, thì chúng ta theo cái phương pháp của bác sĩ Satoshi ở Nhật, chúng ta mở rộng cái đầu cái phổ cái cửa sổ như thế này, chúng ta đặt vào cái tĩnh mạch chủ trên và đặt vào cái động mạch chủ ở chỗ này, thì chúng ta sẽ bắt được hai dòng. But I find something I find very useful for fetal arrhythmia, as we were looking at the flutter yesterday, is just to use 2D clips to look at the heart beating with your own eyes. Đôi khi tôi thấy là mình chỉ cần sử dụng cái video clip mà trên 2D thôi, chúng ta quay lại và đôi khi chúng ta thấy giống như hôm qua chúng ta trình diễn đó, đôi khi chúng ta thấy một số trường hợp đang đập đều tự nhiên có một nhịp nó khác, thì có thể đó là bị ngoại tâm thu. So if you look, this is blocked, this is conducted premature atrial contractions on both sides. Here you can see every time the atrium squeezes, the AV valve opens and the ventricle squeezes. You can see it's irregular, but they're connected. Same thing over here. Every time the atrium, this opens up and then the ventricle squeezes. Just by looking at 2D, you can evaluate atrial activity and ventricular activity. Và chúng ta thấy cứ mỗi lần ở đây chúng ta thấy rõ cái này rõ hơn là mỗi lần mà nhĩ nó co thì cái này nó sẽ mở ra, và khi mỗi lần cái thất nó co thì cái van này sẽ đóng lại, nó tương đối là đều đặn với nhau. Now here's blocked atrial bigeminy. That just means every other beat is a PAC that does not conduct to the ventricle. Và ở đây chúng ta thấy đôi khi trong trường hợp là đôi khi có nhịp nhanh, cái ngoại tâm thu nhĩ và có một nhịp nhĩ nó không được dẫn truyền xuống, chúng ta thấy đây. So on the left, sometimes babies like this, you think maybe this is heart block. Maybe this is a serious form of heart block. And you look at the 2D, and it's sometimes difficult to tell what the rhythm is with 2D. Ở đây chúng ta thấy cái nhịp nó không đều, chúng ta thấy có thể là do block, nhưng mà trên 2D, nếu nhìn trên 2D như thế này thì chúng ta không biết được cái đây là cái loại nhịp gì. And everyone knows this is the Coumadin ridge, right? Và đây chúng ta thấy đây là cái G Coumadin này. Okay. So now we're going to put color on, and we're going to look at see if that helps. Bỏ màu vào chúng ta coi thử nó có cải thiện cái khả năng chẩn đoán của chúng ta không. Notice for every 2 red, there's 1 blue. Và chúng ta thấy cứ 2 lần màu đỏ vào thì chỉ mới có 1 lần màu xanh ra. Như vậy là 2 lần nhĩ bóp thì mới có 1 lần thất bóp. So the 2D with color you can diagnose blocked PACs just with 2D and color. Và như vậy là chúng ta thấy giữa cái kết hợp 2D và màu, chúng ta thấy là rõ là nó bị block một cái nhịp nào đó. Now here 2 nhịp thì mới có 1 nhịp thấp, 2 nhịp nhĩ 1 nhịp thấp. So here's with color on the left is sinus rhythm. Notice every time the heart beats, you see the inflow, then you see outflows. But over here, you have 2 inflows, but it's conducted. You see every other blue is a small blue. See, 2 inflows, but every other inflow comes early, so the outflow is smaller, so there's less cardiac output. So it's a big blue and small blue. This is conducted PACs, just looking at the 2D with color. Ở đây chúng ta thấy với cái pin này chúng ta thấy cứ một màu đỏ vô thì một màu xanh ra, một màu đỏ vô màu xanh ra, thì đây là cái nhịp bình thường, nhịp xoang. Còn ở đây chúng ta thấy là có cái màu đỏ vào là của nhĩ bóp. Chúng ta cứ bóp một cái thì chúng ta để ý chỗ này, tức là có một cái lần màu xanh rất là đậm, một màu xanh nó rất là nhỏ. Cái màu xanh đậm biểu hiện là lúc đó thất nó có đủ thời gian để chứa máu và nó bóp ra. Còn cái màu xanh nhỏ này là do cái nhĩ nó bị ngoại tâm thu sớm quá, cho nên cái thất lúc đó nó được dẫn truyền, nhưng mà cái lượng máu nó không đủ, cho nên nó bóp ra thì cái lượng máu ra rất là ít, cho nên cái màu nó xanh, màu nhỏ đây. So now let's just talk about classification of arrhythmias. There's irregular rhythms, which is PACs or premature atrial contractions. Bây giờ chúng ta chuyển qua cái phân loại của loạn nhịp. And then there's bradycardia, which is less than about 110 beats per minute, or tachycardia, which is greater than about 180. Và chúng ta có cái nhịp không đều
Thế là nhịp chậm là với bào thai thì dưới 110 lần một phút, nhịp nhanh là trên bao nhiêu đó? Sorry, phút. Here we go. Go back. Nhịp nhanh trong định nghĩa là trên 180 lần một phút. So premature atrial contractions or PACs are very common and they're very benign prognosis. Cái ngoại động thu nhĩ thì có thể thường gặp mà nó cũng là một cái biểu hiện rất là lành tính. And they can be associated maybe 1 or 2%, and sometimes they associate with SVT. Đôi khi có khoảng 1% cái trường hợp mà ngoại động thu nhĩ nó có thể đi kèm với lại cái nhịp nhanh kịch phát trên thấp, nhịp nhanh trên thấp. And then sometimes there may be a structural heart defect, so we need to rule that out, or inflammation like myocarditis, tumors, hypoxemia, or the mom may be taking stimulants like caffeine or decongestants or smoking, which are things that can stimulate PACs in a fetus. Như chúng ta đã nói, đôi khi đa phần của nó là không có rõ nguyên nhân, nhưng mà cũng có một số nguyên nhân chúng ta có thể thấy được, hoặc là do bệnh tim cấu trúc, tim bẩm sinh, hoặc là do viêm cơ tim, do do thiếu oxy, hoặc là do mẹ sử dụng các chất kích thích như cà phê, hoặc là các thuốc giảm cái bị ngạt mũi chẳng hạn. Như vậy chúng ta sử dụng các thuốc, hoặc là sử dụng hút thuốc, hoặc là một số cái chất kích thích khác. And the treatment, of course, is just to observe. It usually just goes away. But if the mom is taking a lot of caffeine or stimulants, then we try to ask her to avoid. Thì cái phương cách điều trị là cái gì? Thứ nhất là chúng ta ngừng sử dụng các chất kích thích đó, và có thể nếu như chúng ta phát hiện được cái nguyên nhân nào để gây nên rối loạn nhịp thì chúng ta điều trị nguyên nhân đó nếu như chúng ta điều trị được, và quan trọng là chúng ta theo dõi. Now let's talk about slow heart rates, slow rhythms or bradyarrhythmias. Chúng ta nói về nhịp chậm. So there's certain types of bradyarrhythmias. There's sinus bradycardia. Chúng ta thấy là cái nhịp xoang, nhịp chậm xoang đây. Cái gì vậy? We thought that you compare this rhythm with the rhythm, no rhythm. That was my part. So sinus bradycardia. Bật lên cái bật lên em. Không như không phải là cái nhịp tim bình thường sao nhanh ghê. Đó là chiêu của thầy làm cho các chị tỉnh ngủ á. Okay, thank you. Okay, running out of batteries. Atrial bradycardia, blocked atrial bigeminy, and heart block. And of course, the management and the prognosis depend upon the etiology and the rate and other factors. Chúng ta có thấy là cái nhịp chậm xoang hoặc là nhịp chậm do cái nhịp chậm mà nhĩ, hoặc là bị block nhĩ, hoặc là block nhĩ thất. So let's talk about sinus bradycardia. Đầu tiên là nhịp chậm xoang. It's usually less than 110 beats per minute. Nhịp dưới 110 lần một phút. That's one-to-one conduction. Và dĩ nhiên là cái đường dẫn truyền và xuống thấp là 1-1, tất cả những trường hợp đó đều được dẫn truyền xuống. And it can be a very serious rhythm. If the fetus really has sinus bradycardia sustained, that can be a sign of acidosis, hypoxemia, a very sick baby, or it could be a sign of non-QT. Đôi khi cái này nó thoáng qua, nhưng mà nếu như mà cái nhịp chậm xoang nó kéo dài thì có thể là do cái nhiễm toan, hoặc là thiếu oxy, hoặc là trong hội chứng QT kéo dài. Probably the most common cause is
pushing too hard, then the fetus heart rate slows, but then you let go and then it comes back. Một trong những nguyên nhân gây nhịp chậm mà thường gặp ở trong siêu âm tim là lúc chúng ta đè, chúng ta sử dụng cái phương pháp của giáo sư là dùng hai tay đè nhiều quá, lúc đó nhịp nó sẽ chậm, nhưng mà khi chúng ta thả ra thì nó sẽ trở về bình thường. And then the differential diagnosis, the atrial bradycardia, block, BACs, and complete heart block. Và có thể chẩn đoán phân biệt là với cái nhịp chậm nhĩ hoặc là cái nhịp đôi nhịp nhĩ bị block hoặc là cái block nhĩ thấp hoàn toàn. And usually the treatment is just figuring out if there is a problem with the baby, treating whatever that is. If we think it's long QT, then we manage according to what the underlying cause. Điều trị thì nếu chúng ta phát hiện được nguyên nhân nào thì chúng ta sẽ điều trị cái nguyên nhân đó thôi. So atrial bradycardia is different from sinus bradycardia. Atrial bradycardia is not from the sinus node; it's somewhere else in the atrium. Thì cái nhịp chủ nhịp là nó từ cái nhịp xoang, nhưng mà đôi khi trong một số trường hợp cái nhịp xoang nó không hoạt động thì cái nhịp xuất phát ở một chỗ khác, nhưng mà cái chủ nhịp nó lại nằm ở trong nhĩ, và lúc này cái nhịp nhĩ nó chậm khoảng 90 lần phút. And the heart rate is usually very mild bradycardia, like 90 to 110 beats per minute. Cái nhịp đó có thể chậm mà nó không quá chậm, là từ 90 đến 110 lần trên phút. And there's one-to-one conduction from atria to ventricle. Cũng giống như trường hợp trước thì cái dẫn truyền xuống thấp là hoàn toàn dẫn truyền 1-1. And it's usually associated with polysplenia where there's absent sinus node. Cái nguyên nhân thường gặp là có thể là trong cái hội chứng động phân nhĩ trái, tức là có hai cái nhĩ trái mà không có nhĩ phải, cho nên nó sẽ không có cái nút xoang hoặc là cái nút xoang bệnh lý. So there's really no treatment for it, but it doesn't cause any problem for the baby in and of itself. Cái nhịp này thì thường nó sẽ không gây nên cái tình trạng nguy hiểm cho bệnh nhân, cho nên thường là sẽ không có điều trị gì. So blocked atrial bigeminy, as I mentioned before, every other beat is a premature atrial contraction. Như vậy là cái nhịp nhĩ gọi là ngoại tâm thu nhĩ, nhịp đôi đó, chúng ta thấy cứ mỗi lần một nhịp bình thường thì có một nhịp bị ngoại tâm thu nhanh, và ở đây cái hình ảnh minh họa như thế này, và bị cái nhịp nhanh nó bị block, nó không dẫn truyền xuống. And here again you can see same thing. Every other beat is blocked. And here with Doppler, inflow, inflow, block, inflow, inflow, block. Chúng ta thấy ở đây cái biểu hiện này là cái đường vào của nhĩ này qua van hai lá, thì ở đây là vào, và đường vào thì cái thất nó bóp ra, động mạch chủ vào và không có bóp ra nữa, sau đó vào thì bóp ra đó. Thì nó bị block một cái nhịp, trong hai nhịp một nhịp bị block. And then complete heart block, often in about half the time, can be associated with structural heart disease, but the other half of the time can be related to anti-SSA antibodies like the maternal lupus or Sjogren's. Block nhĩ thấp hoàn toàn thì nó có thể gặp trong cái bệnh lý tim bẩm sinh, ví dụ như hồi nãy chúng ta nói là cái chuyển vị động mạch cái tuyến L, hoặc là trong bệnh lý Epstein, hoặc là cái hội chứng đồng phân nhĩ trái, một số bệnh lý khác. Nhưng mà cũng có thể gặp khi mà người mẹ có hội chứng lupus, và trong cái trường hợp đó trong máu mẹ nó sẽ xuất hiện kháng thể kháng nhân. And the best prognosis is of course with faster heart ventricular rates over 60, and the absence of if you have major structural heart disease, the prognosis is worse. Cái tiên lượng nó sẽ tốt nếu như mà cái tần số thấp đó, nó trên 60 lần một phút và nó không đi kèm với cái bệnh lý tim bẩm sinh. And some people have found terbutaline can help to bring up the heart rate a little bit. We don't use it at our center. Plaquenil now is being used more and more to help prevent the development of heart block, and dexamethasone is being used, and actually there's ongoing trials in the United States seeing if dexamethasone can halt progression from first or second degree halt, prevent it from developing complete heart block. Điều trị thì một số trường hợp, một số tác giả sử dụng cái dexamethasone để làm tăng cái nhịp tim lên, nhưng mà tôi không sử dụng. Cái thuốc plaquenil này thì càng ngày càng được sử dụng nhiều. Còn dexamethasone thì đang ở trong quá trình thử nghiệm,
Cái mục đích là để làm cho nếu như lốc nhị thất mà có cái độ thấp thì chúng ta dùng cái thuốc dexamethasone để phòng ngừa nó không chuyển thành cái lốc nhị thất hoàn toàn. And it's because dexamethasone may prevent the development of complete block that many people are looking at, including us, looking at the PR interval from the onset of the A wave to the onset of the alpha. We measure that's the mechanical PR interval, and if that prolongs, that's first degree heart block. And if we see that, there's some data suggesting that those babies are going to go on to develop heart block, but that dexamethasone may help prevent that, although it's somewhat controversial. Cái sử dụng dexamethasone thì vẫn còn nhiều bàn cãi. Tuy nhiên người ta trong trường hợp sử dụng dexamethasone thì người ta sẽ coi cái gọi là có khoảng BQ đó, mà BQ trên cái không phải là trên điện học mà trên cơ học á, biểu hiện bằng cái dòng máu ra như thế này. Thì người ta đo trên này và người ta phát hiện là nếu như sử dụng dexamethasone thì có thể không có làm kéo dài cái khoảng BQ đó. Tuy nhiên cái thuốc này thì hiện giờ vẫn còn đang tranh cãi, chứ chưa phải là thống nhất sử dụng. Yeah, so this is a paper by Edgar Yagi from just 2011, thinking that maybe that the first grade heart block did not predict progression to complete block, but now there are new data suggesting that it does, so we're studying it again. The point being that it's still unclear which patients are going to benefit from dexamethasone, so there are ongoing trials. Đây là một cái bài báo công bố vào năm 2011 bởi một nhóm tác giả của Toronto, Canada. Thì trong cái trường hợp này thì người ta nói là cái block nhị thất độ 1 á, nó không có tiên lượng, nó không có diễn tiến thành, không thể là diễn tiến thành cái block nhị thất độ cao hơn. Tuy nhiên sau này có một số nghiên cứu khác người ta nói là có thể nó diễn tiến cao hơn. Do đó hiện giờ vẫn còn tranh cãi, khi sử dụng dexamethasone vẫn chưa có ngã ngũ. So let's change gears and talk a little bit about tachyarrhythmias. Bây giờ chúng ta chuyển qua nhịp nhanh, rối loạn nhịp nhanh. So there's several different types of tachyarrhythmias. There's SVT. Cái thể thường gặp đó là cái nhịp nhanh trên thấp. There's atrial flutter, sinus tachycardia, and ventricular tachycardia. Cái một loại nữa là cái cuồng động nhĩ, hoặc là nhịp nhanh xoang, hoặc là cái nhịp nhanh thấp. So let's start with SVT, the most common. Chúng ta bắt đầu với cái nhịp nhanh trên thấp là cái thể mà thường gặp nhất. With SVT, the rate is like usually 220 to about 280 or 300. Cái tần số tim á thì trong cái SVT này thì nó khoảng thay đổi từ 220 đến khoảng 300 lần trên một phút. And the rhythm comes and goes. It's an acute onset and termination. Cái khởi đầu và cái kết thúc của cái cơn này thì nó rất là đột ngột, nó không có giai đoạn là ấm lên hoặc là giai đoạn là nguội đi, tức là đột ngột có và đột ngột không, đột ngột hết. And there's one-to-one conduction. Và cái dẫn truyền nhị thất là 1:1. And the etiology, multiple etiologies could be structural heart disease or acute inflammation or infection. Cái nguyên nhân thì có thể là do một số cái bệnh lý tim có bẩm sinh, tim cấu trúc, hoặc là có thể là do viêm nhiễm, hoặc là một số cái chất kích thích. So if we need to treat, and we'll talk about that later, but if we need to treat with medicine, we usually use digoxin or flecainide. Cái phần điều trị thì chúng ta sẽ nói sau, nhưng mà trong cái phần này nếu chúng ta nói điều trị với SVT thì cái thuốc được sử dụng là digoxin hoặc là flecainide. Here's just an example of intermittent SVT. Chúng ta thấy đây là cái nhịp nhanh trên thấp, nhịp nhanh cực thấp trên thấp. So much less common, but probably the second most common is atrial flutter. Cái nguyên nhân mà ít gặp hơn, tuy nhiên nó là cũng thường gặp đứng hàng thứ hai trong cái nhịp nhanh, nhịp tim nhanh, đó là nhịp nhanh thì đó là cái cuồng động nhĩ. And you can see the atria going very rapid and the ventricles going slower. Chúng ta thấy so sánh giữa cái tầng nhĩ và tầng thấp thì chúng ta thấy cái tầng thấp nó rung, tầng nhĩ nó rung rất là nhanh và thấp thì nó chậm hơn. So usually the atrial rate in atrial flutter is 300 to 500, very rapid.
Cái tần số tim, cái tần số nhĩ nó rất là nhanh, nó khoảng từ 300 đến 500 lần trên một phút. And onset and termination is abrupt, but usually a fetus may be an atrial flutter continuously. Cái khởi đầu cũng như kết thúc của cái này, của cái cuộc đồng nhiễm nó giống như là nhịp nhanh kịch phát trên thấp, là nó đột ngột. Tuy nhiên thường thì nó sẽ là kéo dài, khi nó xuất hiện thì thường nó tồn tại kéo dài. Now the AV conduction is not 1-to-1, it's usually 2-to-1. The atria usually going twice as fast as the ventricles. If it's 1-to-1, babies are not going to survive. The ventricular rate is going to be too fast. Cái dẫn truyền nhĩ thấp thì thường là nó không phải là 1-1, mà có thể thường gặp nhất là 2-1, tức là 2 lần nhịp nhĩ thì có 1 lần nhịp thấp. Nếu chúng ta tưởng tượng cái nhịp của nó cao 300 đến 500 lần mà cứ hiện có nhịp nhĩ mà có nhịp thấp thì cái thấp nó thì coi như là nó cũng rung theo và đứa trẻ nó không thể nào sống nổi. Yeah, usually atrial flutter is not associated with structural disease. It's usually just an isolated atrial electrical abnormality. Thường thì cái nguyên nhân của nó không phải là đi kèm với cái bất thường về mặt cấu trúc của cái cơ tim, cái thành cơ tim, mà nó chỉ là cấu trúc bất thường của cái dẫn truyền điện học, tức là nó có thể có một cái đường dẫn truyền nào đó ở bên trong bất thường cái đường dẫn truyền đó thôi, không phải là bất thường cấu trúc. And the treatment, if we need to treat with medicine, which we usually do, is usually digoxin or sotalol or both. And there's ongoing trials actually we're involved with in North America and elsewhere. Về điều trị thì cái thuốc thường sử dụng là digoxin hoặc là sotalol hoặc là dùng cả hai kết hợp. Here's just another example of the atrial flutter. You can see it just with 2D. Chúng ta có thể thấy là rõ ràng trên 2D chúng ta thấy cái nhĩ nó rung rất là nhanh, thấp chậm hơn xí. And here with N mode you can see a ventricular rate of 200 and the atrial rate of twice that, 400. Ở đây chúng ta thấy cái tần số thấp thì khoảng 200, còn tần số nhĩ ở đây nó gấp đôi, nó khoảng 400. So sinus tachycardia, a little less common. It's a rate of like 180 to 210. Cái nhịp nhanh xoa thì ít gặp hơn. Cái tần số của nó khoảng 180 đến 215 phút. And also this is generally a gradual onset and gradual termination. Thì trong cái trường hợp mà nhịp nhanh xoa này thì khởi đầu của nó là bắt đầu nó chậm, nó nhanh dần lên, và khi mà kết thúc thì nó bắt đầu nó chậm dần, chứ nó không có kết thúc đột ngột hoặc là khởi đầu đột ngột. And the conduction with sinus tachycardia, unlike flutter, it's 1-to-1. Cái dẫn truyền nhĩ thấp là 1-1. And there can be multiple causes of this, from including infection or anemia or hyperthyroidism or other stimulants that the mother may be taking. Một số cái nguyên nhân này thường là có thể là do nhiễm trùng, do viêm cơ tim, do thiếu máu, hoặc là do bệnh lý của tim cường giáp, hoặc là sử dụng một số thuốc cái kích thích cái giao cảm, hoặc là một số cái thuốc gây kích thích khác. And the treatment is to, if there's stimulants the mother's taking, of course, to take those. I had one patient who was on thyroid replacement because she was hypothyroid and the levels were checked and they were normal, but ultimately they lowered the dose of the thyroxine and the rhythm went away. So something to consider, we just have to remove any stimulants or extra thyroxine that may be stimulating the heart. Cái điều trị thì chúng ta sẽ ngừng những cái tác nhân mà gây nên loạn nhịp nhanh, và chúng ta có thể điều trị những nguyên nhân tiên phát. Ví dụ như tôi có một bệnh nhân, người mẹ bị suy giáp, chúng ta sử dụng thyroxin, và khi chúng ta sử dụng thyroxin thì định lượng cái nồng độ thì nó bình thường, nhưng mà đứa trẻ nó lại có nhịp nhanh, sau đó chúng ta chỉ cần giảm đi ở mẹ thôi, thì sau đó đứa con nó không có bị nhịp nhanh xoang nữa. So here's just a couple of examples of the sinus tachycardia. You can see the regurgitation over here, tricuspid regurg. Ở đây chúng ta thấy là cái nhịp ví dụ của nhịp nhanh xoang. Đây chúng ta thấy có cái hở van Đà La. And then lastly, ventricular tachycardia. Cái nhịp nhanh cuối cùng đó là cái nhịp nhanh thấp. The rate is usually like 180 to 300. Cái tần số của nó khoảng 180 đến 300 lần một phút. Usually abrupt, it comes and goes. Cái khởi đầu cũng như kết thúc thì nó thường là đột ngột.
And usually the ventricular rate is faster than the atrial rate, but you can have one-to-one retrograde conduction. But usually with ventricular tachycardia, ventricular rate is faster than atrial rate. Ở đây chúng ta thấy là cái dẫn truyền nhĩ thất á, là chúng ta nói dẫn truyền thất nhĩ đúng là có thể là 1-1, tức là chúng ta dẫn truyền từ cái thất lên cái nhĩ, nhưng mà cũng có thể là đa phần trường hợp thì cái tần số thất nó sẽ cao hơn là tần số nhĩ. And etiology can be associated with tumors or structural disease or long QT syndrome or inflammation or stimulants. Cái cấu trúc, cái nguyên nhân thì cũng có thể là do bệnh tim cấu trúc, cũng có thể do hội chứng cái QT kéo dài, do u hoặc là do viêm cơ tim hoặc là do một số cái thuốc khác. And the treatment of VT is controversial, but we need to use multiple different medications sometimes to control the tachycardia, because ventricular tachycardia can be, if it's sustained, and babies do not survive. That's why we don't see ventricular tachycardia so much, because babies do not tolerate it in utero. Cái điều trị thì chúng ta hiện giờ chưa có thuốc nào mà được thống nhất hết, nhưng mà chúng ta có thể sử dụng nhiều loại thuốc, thử thì nhiều loại thuốc khác nhau. Và chúng ta biết là nếu chúng ta không điều trị, chúng ta không giảm cái nhịp thấp nó xuống thì đứa trẻ nó sẽ không có thể sống được. Đó là cái lý do vì sao chúng ta không gặp được cái bệnh lý mà nhịp nhanh thấp nhiều, bởi vì đa phần của nó nếu mà không được phát hiện và điều trị đúng thì nó tử vong, do đó chúng ta không có phát hiện nhiều. So here's an example of a case we had a couple of years ago. You can see how the ventricle is moving faster. This is the way it looks with VT. Ở đây chúng ta trên 2D chúng ta thấy rõ ràng là cái thất này nó nhanh hơn cái nhĩ. Mà đây là bệnh nhân tôi gặp khoảng vài năm trước. Here you can see how it compromises cardiac output. When you're in VT, there's no outflow. When the ventricular tachycardia stops, you have good outflow. Và chúng ta thấy là nếu như mà cái nhịp nhanh, cái hình này cái video này nó cho chúng ta thấy là với cái nhịp nhanh thấp á, thì cái dòng máu của đây nó rất là ít, nhưng mà khi nhịp nhanh thấp nó ngừng đi thì rõ ràng cái dòng máu đây là dòng máu ra rất là tốt. Để chúng ta thấy là với cái nhịp nhanh thấp thì cái cung đường tim nó giảm đi rất là trầm trọng. You can see on the right, there's very little cardiac output you don't see any flow into left ventricle during VT. That's why this arrhythmia is not tolerated for very long at all. Trong trường hợp này chúng ta thấy cái lượng máu mà nó đi qua cái van hai lá để vào nhĩ trái, trong trường hợp mà có rung thấp, nhịp nhanh thấp thì nó rất là ít. Như vậy là rõ ràng là thấp nó sẽ không đủ máu để nó bơm ra ngoài. Do đó đây là một rối loạn nhịp rất là nguy hiểm. And this is a MO showing the atrial rate was lower than the ventricular rate. And this is a fetus that we treated with mexiletine and propranolol among other medications. Đây là chúng ta thấy đây cái nhịp nhĩ, tần số nhĩ nó thấp hơn nhiều so với tần số thấp đây. Bệnh nhân này chúng tôi điều trị là mexiletine và propranolol. And this baby after birth was found to have long QT syndrome and now has a pacemaker and is 2 years old and doing okay, which is great, because otherwise none of these fetuses have a very good prognosis. So this is a very tough diagnosis. Once you make the diagnosis, it takes multiple medications usually and a big team to keep these babies alive. Cái cháu bé đó chúng ta điều trị và sau đó khi sinh ra thì được chẩn đoán là cái hội chứng QT kéo dài, và hiện giờ được đặt máy toàn nhịp để kiểm soát, và cái đứa trẻ đó về mặt chức năng rất là tốt. Thì như vậy là cái chẩn đoán rất là khó, nhưng mà khi chẩn đoán được, chúng ta điều trị được thì sau này nếu điều trị tốt thì cái chức năng của đứa trẻ cũng rất là bình thường. So I think I'm going to mention just a little bit of management and then maybe skip to the end just in the interest of time. Bởi vì trong cái phần giới thiệu từng bệnh lý thì chúng tôi đã có nói qua một số về điều trị rồi, cho nên có thể chúng ta sẽ bỏ qua. Okay. Okay. So in terms of management, sometimes the management of babies with arrhythmias, sometimes it's very easy. Just PACs, premature atrial contractions, we don't do anything. But sometimes whether to treat an arrhythmia can be very complicated.
with multiple considerations. Thì trong rất nhiều trường hợp, ví dụ như là cái trường hợp là nhịp ngoại tâm thu nhĩ, thì cái việc quyết định điều trị nó rất là dễ. Nhưng mà trong rất nhiều trường hợp khác thì khi mà chúng ta quyết định điều trị, chúng ta phải tính đến rất nhiều yếu tố khác nhau, cho nên là cái việc quyết định nó rất là phức tạp chứ không đơn giản. Yeah, and sometimes they're competing. Sometimes what is best for the fetus may put the mother at high risk, because when we treat the baby with antiarrhythmics, we use high doses. It potentially can be pro-arrhythmic for the fetus and also for the mother. So sometimes the mother and the baby may have different best interests, so it can be very complicated. Đôi khi thì cái việc quyết định điều trị nó sẽ rất là khó khăn, bởi vì nếu chúng ta dùng thuốc mà cái dùng thuốc chống loạn nhịp đó, cái thuốc chống loạn nhịp bao giờ nó cũng có nguy cơ gây ra loạn nhịp hết. Và nếu chúng ta dùng mà để cho đạt được một cái nồng độ cao để mà kiểm soát được nhịp ở đứa trẻ bào thai, thì chúng ta lại đặt mẹ vào một cái nguy cơ bị rối loạn nhịp. Do đó chúng ta phải cân nhắc rất là kỹ giữa mẹ với con. Maybe I'll jump towards a little bit further. So I think I want to just show you my conclusion, because these are just management issues. So the diagnosis of arrhythmias should use multiple modalities: 2D with color, M-mode with color, and pulse Doppler. Cái việc chẩn đoán rối loạn nhịp thì chúng ta có thể phải sử dụng rất nhiều, phối hợp rất nhiều cái phương thức khác nhau. Ví dụ chúng ta 2D kèm với Doppler màu, chúng ta sử dụng M-mode hoặc là M-mode kèm với là Doppler màu, và chúng ta có thể sử dụng cái Doppler xung. And then the treatment of SVT should be considered very conservative. Before we treat, we need to consider all clinically relevant parameters for the baby and the mother. Và khi chúng ta điều trị cái rối loạn nhịp ở trẻ, cái bào thai, thì chúng ta phải tính đến rất nhiều yếu tố khác nhau, tính đến trẻ, bào thai, và chúng ta phải coi lại những cái yếu tố của mẹ nữa. And both intermittent tachycardia and sustained bradycardia commonly are very well tolerated without intervention, without medication. Chúng ta biết là cái loạn nhịp nhanh đó, loạn nhịp nhanh mà nó chỉ ngắt quãng thôi, nó không có bị trường diễn, hoặc là cái nhịp tim chậm đó, thì thường nó sẽ là được dung nạp rất là tốt, đứa trẻ có thể có tiên lượng rất là tốt mà không cần phải điều trị. And finally, the treatment of fetal arrhythmias, when we do want to treat with medication, then I think it should be done at an experienced center with a collaboration of maternal fetal medicine, adult cardiologists, pediatric cardiologists, with close observation, because there's two patients who are potentially at risk. Bởi vì cái việc điều trị này, việc điều trị rối loạn nhịp cho bào thai thì nó liên quan đến cả mẹ nữa. Do đó là chúng ta phải điều trị ở một cái trung tâm mà có rất là nhiều kinh nghiệm, và chúng ta phải phối hợp với rất nhiều cái chuyên khoa sâu khác nhau. Ví dụ như chúng ta sẽ phải kết hợp với bác sĩ tim mạch người lớn để đánh giá cái tình trạng nhịp của mẹ nữa. Lúc đó chúng ta sẽ điều trị con và chúng ta phải đánh giá mẹ nữa. Do đó phải có sự phối hợp rất là chặt chẽ, nhiều chuyên khoa khác nhau. And then the last thought is, when you're not sure whether to treat with antiarrhythmic or not, I would say don't. Just if you're not sure, just observe, because there's real potential for harm when you treat fetal arrhythmias with pharmacologic medication. Một cái câu nói rất là nổi tiếng là trước tiên là không được làm hại, đó là cái nguyên lý của ngành y. Thì khi mà chúng ta làm điều trị thì chúng ta phải tránh không để những cái biến chứng nó xảy ra cho mẹ và con. Xin cảm ơn. Xin cảm ơn. So, one more. Các anh chị biết là rất là cái bộ nhớ đầy rồi, bộ xử lý cũng đầy rồi, nhưng mà chúng ta cố gắng ngồi lại, bởi vì khoảng 30 phút nữa thôi để nghe tiếp đi. Bởi vì giáo sư nói nhiều mạch hơn mà cũng muốn nói, mà nếu chúng ta làm cắt ngang cái cảm hứng đó thì cho rằng hôm nay Real time. thì đó là cái thời trước đây. Bây giờ quay trở lại để qua một cái khái niệm, một số khái niệm cơ bản, thì chúng ta sẽ nói là cái cách
Thì thứ nhất là cái 3D, chúng ta có thể 3D mà tái tạo hoặc là 3D trên thời gian thực. So with reconstructive technique, what we mean by that is that we take a 2D image and we sweep it across the heart, and then after that we put the information we put into the computer is the 2D images, but we also locate in space each pixel within each image so that we're able to generate volumes of data from the single sweep. So we sweep across the heart and then we reconstruct the volume. Và như vậy cái cách tái tạo theo cái 3D mà 3D tái tạo đó thì chúng ta lấy là cái đầu dò nó quét ra theo 2D thôi, nhưng mà chúng ta quét từ đầu này qua đầu kia, và chúng ta sẽ tích hợp từng cái điểm hình của từng cái mặt trên mặt cắt 2D đó, chúng ta tạo thành, sử dụng máy vi tính chúng ta tạo thành một cái khối, và từ đó chúng ta tạo nên một cái cấu trúc 3D, nó gọi là 3D tái tạo. So cardiac gating was the real challenge because if you just acquire all these image planes, how do you know where in the cardiac cycle each image falls? You don't, so you just create one big volume with data from all parts of the cardiac cycle mixed together. Bởi vì chúng ta biết là khi chúng ta quét, nếu chúng ta quét 2D như vậy thì chúng ta có thời gian từ đầu này qua đầu kia thì nó sẽ thay đổi theo, tức là lúc đó tim nó thay đổi trong cái chu kỳ của nó rồi, lúc đó chúng ta quét thì cái tim nó đã di động rồi, cho nên chúng ta không biết là ở cái vị trí nào thì nó sẽ thuộc tâm thu hoặc là thuộc tâm trương, thì lúc đó chúng ta sẽ gặp khó khăn, và lúc đó chúng ta sẽ làm một cách nào đó để chúng ta quét nguyên khối một lần. But when we're doing a reconstructive 3D data set, we're very vulnerable to random motion of the mother or the fetus, because if that happens during the acquisition, it's going to compromise the quality of the volume data set. Tuy nhiên nếu mà chúng ta dễ hiểu là khi chúng ta quét như vậy thì trong quá trình quét nó tim di động, mà người mẹ cũng có thể cử động và tim thai nó cũng có thể